Hàng triệu năm trước, cái chết không chỉ đến từ nanh vuốt thú dữ, mà từ cả một đám mây biết giết người. Những bầy ong sát thủ, chỉ cần một tiếng vo ve dày đặc vang lên trên đầu, cả bộ lạc hiểu rằng nếu chạy chậm nửa nhịp, họ sẽ bị bao phủ bởi hàng ngàn mũi kim nhỏ xíu, nhưng đủ khiến cơ thể tê liệt, ngạt thở và gục ngã giữa thảo nguyên. Tổ tiên chúng ta bị kẹp giữa hai nỗi kinh hoàng. Một bên là ong sát thủ trên trời, một bên là những con thú khổng lồ dưới mặt đất. Nguồn thịt duy nhất có thể cứu bộ lạc khỏi cái đói. Không thể trốn mãi, họ buộc phải làm điều điên rồ, học cách đối mặt với bầy ong, tận dụng khói, lửa, nước và địa hình để sống sót, rồi dùng chính sự hỗn loạn đó làm bình phong cho những cuộc săn thú lớn táo bạo. Trong video này bạn sẽ chứng kiến những khoảnh khắc người tiền sử bỏ chạy trong tuyệt vọng trước bầy ong sát thủ, những pha xử lý bằng lửa và khói để giành lại hơi thở, và các chiến thuật săn thú khổng lồ, liều mạng nhưng thiên tài, giúp họ sống sót qua thời kỳ tàn nhẫn nhất. Nếu bạn đủ can đảm để nhìn thẳng vào cuộc chiến giữa con người bé nhỏ, ong sát thủ và thú khổng lồ, hãy cùng mình bắt đầu video.
Hàng triệu năm trước, tổ tiên chúng ta không chỉ sợ nanh vuốt thú dữ, mà còn sợ cả chính mặt đất dưới chân mình. Giữa thảo nguyên, nơi sư tử là vua săn mồi, chỉ cần lộ ra ở vùng đất trống là có thể bị khóa mục tiêu ngay lập tức. Một cú vọt, một cú ngoạm là chấm dứt cả dòng họ. Nhưng đó mới chỉ là nửa cơn ác mộng, bởi vì ngay cả khi thoát khỏi hàm sư tử, mặt đất vẫn có thể phản bội họ bất cứ lúc nào. Những cơn rung lắc bất ngờ, đá từ vách núi đổ ầm ầm, kẽ nứt há miệng nuốt trọn người và thú. Đó là thực tế mà người tiền sử phải đối mặt, vừa chạy trốn kẻ săn mồi, vừa sinh tồn giữa những cơn địa chấn không báo trước. Trong video này, bạn sẽ thấy tổ tiên chúng ta đã sống sót như thế nào giữa hai lưỡi dao, sư tử trên mặt đất và những trận động đất dưới chân. Từ việc đối đầu với đàn sư tử, tìm nơi ẩn nấp an toàn, cho đến cách họ dùng địa hình, đá, lửa và bản năng để vượt qua những ngày tưởng như tận thế. Nếu bạn muốn biết loài người đã tồn tại được trong một thế giới luôn rình rập cái chết ra sao, hãy xem tiếp video và nhớ đăng ký kênh, nhấn like và để lại bình luận để mình có động lực làm tiếp những phần sau nhé.
Bão tố gầm thét giữa đại dương bao la. Giữa những con sóng tử thần, một người phụ nữ tóc vàng, ướt sũng, bám trụ lấy sự sống mong manh trên chiếc thuyền cứu sinh màu cam. Rồi cơn bão tan, cô tỉnh dậy và thấy mình đã dạt vào một bãi biển xa lạ. Xung quanh là rác rưởi và những cành cây gãy nát. Bờ biển chìm trong một màn sương mờ ảo. Một nụ cười nhẹ nhõm thoáng nở trên môi cô, nhưng niềm an ủi ngắn ngủi nhanh chóng biến thành nỗi kinh hoàng. Một đàn chim đen khổng lồ bay lượn trên đầu, rồi lao xuống tấn công. Cô hoảng sợ đưa tay che chắn, la hét trong tuyệt vọng. Ngay khi mọi hy vọng dường như vụt tắt, một tiếng gầm vang dội khắp bãi biển. Một con gorilla khổng lồ, ướt sũng nước mưa, đứng sừng sững trên bờ cát, tay cầm những ngọn giáo. Vị cứu tinh bất đắc dĩ ấy tiến lại gần. Nó nắm lấy tay cô, một cái nắm tay vững chãi, dẫn cô đi dọc bờ biển. Ánh nắng dịu nhẹ bắt đầu xuyên qua mây. Cô tựa đầu vào bộ lông ướt của nó, cảm nhận một sự an toàn chưa từng có. Sự khác biệt về giống loài dường như tan biến.
chỉ còn lại sự gắn kết và tin tưởng tuyệt đối. Họ cùng nhau bước vào khu rừng rậm. Một thế giới mới mở ra trước mắt. Cuộc sống nơi hoang dã bắt đầu. Còn Gorilla dẫn cô đi sâu vào rừng, nơi ánh nắng xuyên qua tán lá tạo nên những vệt sáng huyền ảo. Nó kiên nhẫn đợi cô nhặt một cành cây. Trên bãi biển, nó giúp cô nhóm lên một ngọn lửa trại. Họ ngồi cạnh nhau cùng chia sẻ miếng thịt nướng. Đó là những khoảnh khắc bình yên đến lạ thường. Tình bạn của họ ngày một sâu đậm. Họ cùng nhau chạy nhảy vui đùa trên bãi biển ngập nắng. Nụ cười rạng rỡ nở trên môi cô. Khi cô mệt, cô lại nằm nghiêng, gối đầu lên vai người bạn khổng lồ. Nó dịu dàng vuốt ve mái tóc cô, một cử chỉ chăm sóc đầy bảo vệ. Nhưng sự bình yên ấy một lần nữa bị phá vỡ. Một con kiền kiền xà xuống, giật phăng chiếc vòng cổ trên người cô rồi bay mất. Cô ngồi trên cát, khóc nức nở vì mất đi kỷ vật cuối cùng. Bằng sự nhanh nhẹn và thông minh, nó trèo lên một cây cọ cao chót vót, tìm đến tận tổ chim. Nó gầm lên chiến thắng, giơ cao chiếc vòng cổ lấp lánh vừa tìm lại được. Nó cẩn thận đeo lại chiếc vòng vào cổ người bạn của mình, một hành động dịu dàng trái ngược với vóc dáng khổng lồ. Chúng cùng nhau dựng một túp lều nhỏ bằng lá cây. Đêm xuống, khi cô đã ngủ say, nó nhẹ nhàng bước vào, đắp lên người cô một cành lá lớn như một chiếc chăn. Nó nằm xuống bên cạnh, vòng tay ôm lấy, che chở cho giấc ngủ của cô. Sáng hôm sau, khi cô đang đi dạo bên bờ biển, một con cá sấu khổng lồ bất ngờ lao lên tấn công. Cô ngã xuống, kinh hoàng tột độ. Ngay lập tức, con gorilla lao ra từ khu rừng, gầm lên giận dữ. Nó một mình đối đầu với con quái vật, dùng sức mạnh phi thường để ném con cá sấu văng ra biển, cứu cô thoát khỏi lưỡi hái tử thần. Nó dẫn cô đến một nơi bí mật, một thác nước tuyệt đẹp với làn nước trong xanh màu ngọc bích. Cô đắm mình dưới dòng nước mát lành, gột rửa mọi sợ hãi. Con gorilla ngồi đó, lặng lẽ xoa bóp đôi vai mệt mỏi cho cô. Trong khoảnh khắc ấy, cô nhận ra mình đã tìm thấy một thiên đường, một người bảo vệ, một gia đình. Rồi một buổi bình minh, một cảnh tượng không tưởng xuất hiện. Một con tàu hơi nước khổng lồ, con tàu Titanic, hiện ra từ màn sương và mắc cạn ngay trên bờ. Một người đàn ông trẻ tuổi từ trên tàu leo xuống. Quá khứ đã tìm về. Họ ôm chầm lấy nhau. Đi với anh ta nói. Người phụ nữ giằng xé. Cô nhìn người đàn ông, rồi nhìn lại người bạn gorilla đang đứng lặng im phía sau. Cô đưa ra lựa chọn của mình. Cô nhẹ nhàng tháo chiếc vòng cổ kim cương, biểu tượng của thế giới cũ, và trao lại cho người đàn ông. Cô lắc đầu, một lời từ chối không cần lời nói. Anh ta quay lưng bước đi, trở về với con tàu ma. Cô quay lại, ôm chầm lấy người bạn khổng lồ của mình, vẫy tay chào tạm biệt quá khứ. Tạm biệt, cô thì thầm. Cô đã chọn ở lại. Cô đã chọn ngôi nhà của mình, nơi có người bạn đồng hành trung thành nhất. Họ nắm tay nhau, cùng bước đi trên bãi biển lúc hoàng hôn, bỏ lại con tàu Titanic khuất dần phía xa. Một câu chuyện mới thực sự bắt đầu. Hãy du hành cùng chúng tôi về hàng triệu năm trước, nơi bình minh của nhân loại bắt đầu. Chứng kiến một ngày trong cuộc đời của Homo habilis, nơi mỗi quyết định là sự khác biệt giữa sự sống và cái chết. Từ việc tìm thấy những quả trứng may mắn, đến cuộc chiến sinh tử với đà điểu khổng lồ, và cuối cùng là một hành động sẻ chia bất ngờ đã thay đổi tất cả. Đây không chỉ là câu chuyện về sinh tồn, mà còn là câu chuyện về sự khởi đầu của lòng nhân ái. Chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay.
Những tiếng chim kêu ríu rít vang vọng khắp không gian, báo hiệu một ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn. Ánh bình minh nhẹ nhàng xuyên qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, nơi tổ tiên loài người đã từng bước những bước chân đầu tiên. Không khí trong lành, gió mát mẻ thổi qua những ngọn cỏ dại, mang theo mùi hương của đất ẩm và sương mai chan hòa. Từ túp lều đơn sơ, 4 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, từ từ bước ra, duỗi người và chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Họ là những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ đá, biết sống theo nhóm để sinh tồn giữa thiên nhiên hoang dã đầy rẫy nguy hiểm. Hôm nay, như mọi ngày khác, 4 người lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, nhiệm vụ quan trọng nhất, quyết định sự sống còn của cả nhóm. Bàn tay họ cầm chắc những ngọn giáo gỗ đầu vót nhọn, đôi mắt luôn cảnh giác, quan sát mọi động tĩnh xung quanh. 4 người quyết định đi thẳng ra bờ suối gần đó để uống nước và rửa mặt cho tỉnh táo trước khi bắt đầu cuộc săn. Dòng suối trong vắt chảy lững lờ là nguồn sống của cả vùng, thu hút vô số sinh vật đến giải tỏa cơn khát. Họ quỳ xuống, vục mặt vào dòng nước mát lạnh, cảm nhận sự sảng khoái lan tỏa khắp cơ thể. Uống no nước, họ đứng dậy, tinh thần phấn chấn hơn, sẵn sàng cho những thử thách phía trước. Họ đi dọc theo bờ suối một đoạn rồi rẽ vào vùng đồng cỏ rậm rạp hơn. Đi được một đoạn khá xa, một người trong nhóm bất ngờ dừng lại, tay ra hiệu cho những người khác im lặng. Trước mắt họ, ẩn sau một bụi cây lớn, là một tổ trứng khổng lồ. Những quả trứng to tròn, màu trắng ngà, to gần bằng đầu người, nằm ngay ngắn trong một ổ lót bằng cỏ khô. 4 người nhìn nhau, mắt sáng lên với niềm vui sướng. Đây là một phát hiện may mắn, một nguồn protein quý giá mà không cần tốn nhiều công sức săn đuổi. Họ cẩn thận tiến lại gần, mỗi người ôm một quả trứng to, cảm nhận sức nặng của nó trong tay. Rồi họ nhanh chóng rời khỏi đó, chạy về một tảng đá lớn gần đấy, nơi có thể dễ dàng quan sát và phòng thủ. Đến nơi, họ đặt những quả trứng xuống. Công việc được phân chia ngay lập tức. 2 người đi tìm củi khô, nhặt những cành cây, những khúc gỗ chết nằm rải rác. 2 người còn lại ở lại chuẩn bị bếp lửa, dọn dẹp một khoảng đất trống. Chẳng mấy chốc, một đống củi được chất gọn gàng. Họ dùng đá lửa đập vào nhau, những tia lửa bắn ra, bén vào mồi khô. Khói bốc lên, rồi ngọn lửa bùng cháy, reo vui trong gió. Họ cẩn thận đặt những quả trứng vào giữa lớp than hồng, vùi kỹ để trứng chín đều từ trong ra ngoài. 4 người ngồi quanh bếp lửa, kiên nhẫn chờ đợi. Mùi trứng nướng bắt đầu lan tỏa, một mùi thơm béo ngậy, hấp dẫn. Khi vỏ trứng bắt đầu nứt ra, họ biết bữa ăn đã sẵn sàng. Họ cẩn thận lấy trứng ra, dùng đá đập vỡ lớp vỏ cứng. Bên trong, lòng đỏ và lòng trắng đặc lại, nóng hổi và thơm phức. Họ đang ăn trứng ngon lành, tận hưởng thành quả của mình, thì bất ngờ từ phía sau bụi cây, một tiếng kêu giận dữ vang lên. Một con đà điểu khổng lồ, chủ nhân của tổ trứng, lao đến với tốc độ kinh hoàng. Nó cao hơn 2 mét, đôi chân dài và mạnh mẽ, đôi mắt đỏ ngầu vì tức giận. 4 người giật mình, vội vàng ngồi dậy, cầm lấy giáo và chuẩn bị chiến đấu. Không còn đường lui, họ phải đối mặt với cơn thịnh nộ của con chim khổng lồ. Con đà điểu lao vào, dùng đôi chân mạnh mẽ tung những cú đá chết người. 4 người nhanh nhẹn né tránh, đồng thời tìm cách tấn công lại. Họ phối hợp nhịp nhàng, một người thu hút sự chú ý, 3 người kia tấn công từ hai bên. Giáo đâm, gậy đập, đá ném, tất cả nhắm vào con đà điểu. Cuộc chiến diễn ra quyết liệt. Con đà điểu rất mạnh và nhanh, nhưng 4 người Homo habilis lại có trí thông minh và sự đoàn kết. Sau một hồi vật lộn, một người đã tìm được cơ hội, đâm một nhát giáo hiểm hóc vào cổ con đà điểu. Con chim kêu lên một tiếng cuối cùng rồi ngã gục xuống đất. 4 người thở hổn hển, mệt nhoài nhưng tràn ngập niềm vui chiến thắng. Họ không chỉ bảo vệ được mạng sống mà còn có thêm một chiến lợi phẩm khổng lồ. 4 người cùng nhau khiêng con đà điểu nặng trịch ra một bờ sông gần đó để làm thịt. Họ dùng dao đá sắc bén để lột da, xẻ thịt. Công việc quen thuộc được thực hiện một cách nhanh chóng và hiệu quả. Họ làm sạch sẽ từng miếng thịt, rửa bằng nước sông trong vắt. Mỗi người cầm một khúc thịt to, tươi rói, mang về đống lửa vừa nướng trứng lúc nãy. Than vẫn còn hồng rực.
Họ đặt những miếng thịt đà, điểu lên than hồng để nướng. Mỡ chảy xuống than, tạo tiếng xèo xèo vui tai. Mùi thịt nướng thơm lừng lan tỏa khắp không gian, còn hấp dẫn hơn cả mùi trứng nướng. 4 người lại ngồi quây quần bên bếp lửa, ăn uống vui vẻ. Thịt đà điểu nướng dai và ngọt, một bữa ăn thịnh soạn đền đáp cho sự dũng cảm và nỗ lực của họ. Họ vừa ăn vừa trò chuyện, chia sẻ niềm vui chiến thắng. Đây là một ngày sinh tồn điển hình của tổ tiên chúng ta, một chuỗi những sự kiện từ tìm kiếm, may mắn, nguy hiểm, chiến đấu cho đến chiến thắng và tận hưởng thành quả. Nó không chỉ là câu chuyện về việc tìm kiếm thức ăn. Nó là minh chứng cho trí thông minh khi nhận biết và tận dụng cơ hội, lòng dũng cảm khi đối mặt với hiểm nguy và sức mạnh của tinh thần đoàn kết đã giúp họ vượt qua mọi thử thách. Từ những quả trứng tình cờ tìm thấy, đến cuộc chiến sinh tử với con đà điểu, và cuối cùng là bữa tiệc thịt nướng no đủ, mỗi sự kiện đều là một bài học. Họ học cách quan sát, cách lên kế hoạch, cách phối hợp và quan trọng nhất, cách không bao giờ bỏ cuộc. Những kỹ năng và phẩm chất này không chỉ giúp họ sống sót qua ngày, mà còn là nền tảng được di truyền qua hàng triệu năm, tạo nên bản chất kiên cường của loài người. Trong hang động yên tĩnh, nhịp thở đều đặn của 4 người hòa vào không gian. Họ nghỉ ngơi, phục hồi sức lực, sẵn sàng cho những gì sẽ đến khi họ thức dậy. Bởi vì trong thế giới nguyên thủy này, cuộc đấu tranh sinh tồn không bao giờ kết thúc. Nhưng với trí tuệ, lòng dũng cảm và sự đoàn kết, họ đã sẵn sàng đối mặt với bất cứ điều gì. Đó chính là di sản vô giá mà Homo habilis đã để lại cho chúng ta. Ngày mới lại lên trên sa mạc khô cằn của châu Phi. Những tia nắng đầu tiên, gay gắt và không khoan nhượng, chiếu rọi xuống biển cát mênh mông, khiến không khí trở nên bỏng rát. Giữa khung cảnh hoang vắng ấy, một bóng dáng xinh đẹp đang lê từng bước chân nặng trĩu trên cát. Vẻ mặt cô gái lộ rõ sự mệt mỏi, hoang mang và gần như tuyệt vọng. Đó là An, một nhà khảo cổ trẻ tuổi. Cô đã bị lạc giữa hoang mạc cằn cỗi này trong cuộc hành trình đơn độc đi tìm kho báu cổ đại của các pharaoh Ai Cập. La bàn đã hỏng, bản đồ đã bị gió cát cuốn đi. Giờ đây, cô chỉ có thể đi theo một hướng bất định, hy vọng vào một phép màu. Bất ngờ, một âm thanh sột soạt phía sau khiến cô giật mình quay lại. Tim cô như thắt lại. Một đàn linh cẩu với đôi mắt sáng rực và những tiếng gầm gừ ghê rợn đang lẳng lặng theo sau cô. Chúng đang chờ đợi, chờ con mồi kiệt sức. Nỗi sợ hãi tột độ xâm chiếm lấy An. Cô bắt đầu bỏ chạy, dồn hết chút sức lực cuối cùng vào đôi chân. Ngay lập tức, đàn linh cẩu rượt theo. Cuộc rượt đuổi kinh hoàng bắt đầu. An chạy thục mạng, tiếng tim đập thình thịch trong lồng ngực, tiếng thở dốc hòa cùng tiếng gầm gừ của bầy thú đói. Khi cô gần như sắp gục ngã, một cái cây cổ thụ to lớn, khô héo hiện ra trước mắt như một vị cứu tinh. Không một giây do dự, cô nhanh chóng trèo lên cây để trốn. Đàn linh cẩu chạy đến dưới gốc cây. Chúng gầm gừ, nhảy chồm chồm lên, nhưng không thể làm gì được cô gái đang run rẩy trên cành cây cao. An thở phào nhẹ nhõm, nhưng cô biết đây chỉ là sự an toàn tạm thời. Và rồi, một điều không tưởng đã xảy ra. Từ phía xa, một bóng đen khổng lồ xuất hiện, sừng sững trên nền trời. Nó di chuyển rất nhanh. Đó là King Kong. Nó xuất hiện như một vị cứu thế, một vị thần của sa mạc. Nó gầm lên một tiếng vang trời, át cả tiếng gầm của bầy linh cẩu. Không ngần ngại, nó lao vào tấn công đàn linh cẩu để giải cứu cô gái. Chỉ với vài cú đấm và những cái quật tay mạnh mẽ, King Kong đã khiến đàn linh cẩu kinh hoàng. Chúng nhận ra mình đã chọc giận một thế lực mà chúng không thể đối đầu. Đàn linh cẩu sợ hãi, kêu lên những tiếng thảm thiết rồi bỏ chạy, biến mất vào biển cát. Sau khi kẻ thù đã đi hết, King Kong ngước nhìn cô gái trên cây. Ánh mắt nó không còn vẻ giận dữ, thay vào đó là sự tò mò và một chút dịu dàng. Nó nhẹ nhàng đưa tay ra. An, sau một thoáng do dự, đã đặt niềm tin vào vị cứu tinh của mình. Cô trèo xuống bàn tay khổng lồ của nó. King Kong nhẹ nhàng bế cô gái lên và đi về phía một hồ nước gần đó, một ốc đảo xanh tươi mà cô không hề nhìn thấy lúc trước. Đến bên hồ, King Kong cẩn thận đặt cô xuống.
An vụt mặt xuống dòng nước mát, uống một cách thoải mái, cảm nhận sự sống đang dần trở lại trong cơ thể kiệt quệ. Uống xong, cô ngồi bệt xuống bờ cát, vẫn chưa hết bàng hoàng. King Kong ngồi xuống bên cạnh, rồi nó đưa cô đi dạo dọc bờ hồ để cô bình tĩnh lại. Sự im lặng và những cử chỉ nhẹ nhàng của người bạn khổng lồ đã khiến An cảm thấy an toàn tuyệt đối. Bất ngờ, cô nhào vào lòng, ôm lấy cánh tay to lớn của King Kong. Đó không phải là một cái ôm của sự sợ hãi, mà là sự cảm ơn chân thành nhất, một sự kết nối kỳ diệu giữa hai sinh vật khác biệt. King Kong dường như hiểu được điều gì đó. Nó dắt cô đi. Chúng cùng nhau băng qua sa mạc. Trước mặt họ, một công trình vĩ đại hiện ra từ trong cát bụi, một kim tự tháp cổ. King Kong dẫn cô vào bên trong. Ánh sáng lè lói từ những khe hở chiếu rọi một căn phòng bí mật. Ở giữa phòng có một hòm kho báu bằng vàng, được chạm khắc tinh xảo. Và trên những bức tường xung quanh là những dòng chữ tượng hình Ai Cập cổ đại, kể lại một câu chuyện đã bị lãng quên. An đã tìm thấy thứ mà cô hằng tìm kiếm. Nhưng giờ đây, nó không còn quan trọng nữa. King Kong nhẹ nhàng bê hòm kho báu lên và dắt cô gái đi về một phía khác, nơi có một khu rừng nhỏ xanh tốt. Đến nơi, An nhìn hòm kho báu, rồi nhìn King Kong. Cô đã có một quyết định. Cô gái quyết định chọn chỗ này để chôn hòm kho báu. Cô không cần vàng bạc, cô chỉ cần người bạn đã cứu mạng mình. Cô muốn ở đây mãi mãi với King Kong. Họ cùng nhau đào một cái hố và chôn hòm kho báu xuống. Chôn xong, họ lại trở về sa mạc. Đi được một đoạn thì một con lạc đà xuất hiện. An vui mừng chạy đến và leo lên lưng nó. Cô ngồi trên lưng lạc đà, còn King Kong đi bên cạnh. Một người khổng lồ và một cô gái nhỏ bé cùng nhau đi về nhà của King Kong. Đó là một ốc đảo thiên đường, nơi có một hồ nước trong vắt và rất nhiều thành viên trong bộ tộc của King Kong. Họ không hề đáng sợ. Ba người bạn của King Kong tò mò tiến lại gần, rồi chia ra những quả hoa quả tươi ngon cho An. Cô được chào đón. Màn đêm buông xuống. An và King Kong ngồi bên một bếp lửa hồng. Họ cùng nhau ăn chuối và những loại quả khác. An dùng những cử chỉ đơn giản để kể lại câu chuyện của mình, và King Kong dường như cũng hiểu được. Họ ôm nhau, tận hưởng sự bình yên và ấm áp. Trong vòng tay che chở của vua rừng xanh, An cảm thấy mình đã tìm thấy một kho báu còn quý giá hơn bất kỳ loại vàng bạc nào. Họ ôm nhau và chìm dần vào giấc ngủ dưới bầu trời đầy sao của sa mạc. Hàng triệu năm trước, trái đất không hề dịu dàng như chúng ta vẫn nhìn thấy hôm nay. Nó giống một đấu trường khổng lồ hơn là ngôi nhà của loài người, nơi kẻ yếu không chỉ bị bỏ lại phía sau, mà bị xóa sổ sạch sẽ như thể chưa từng tồn tại. Không có luật lệ, không có đúng, sai, không có lòng trắc ẩn, chỉ có móng vuốt xé toạc da thịt, răng nanh cắm sâu vào cổ, dòng bão quật ngã cả rừng cây, cái đói thiêu đốt từ trong dạ dày, và cái chết luôn đi phía sau lưng như một chiếc bóng không bao giờ rời. Ban ngày, tổ tiên chúng ta bị thú săn mồi truy đuổi trên những vùng đất trống trải, không một chỗ ẩn nấp. Chạy chậm hơn một bước là ngã xuống, và ngã xuống nghĩa là không bao giờ đứng dậy được nữa. Ban đêm, khi ánh sáng cuối cùng tắt lịm, bóng tối và cái lạnh như một lớp da thứ hai bọc lấy cơ thể họ. Tiếng gầm của thú dữ, tiếng chân dẫm lên lá khô, tiếng hú xé màn đêm, tất cả hòa lại thành bài nhạc tử thần, nhắc họ rằng chỉ cần sơ sẩy một lần, cả bộ lạc có thể biến mất trước khi bình minh kịp lên. Thế nhưng, chính trong địa ngục ấy, ngọn lửa sinh tồn của loài người lại bùng lên mạnh nhất. Họ không thể có nanh vuốt sắc hơn thú dữ, nên họ tạo ra lửa. Họ không có da dày, xương khỏe, nên họ nhặt đá, vót gậy, biến chúng thành vũ khí. Họ không thể chạy nhanh bằng thú, nên họ học cách quan sát hướng gió, giấu chân, tập tính, biến vách đá, vực sâu, bùn lầy thành bẫy chết người. Từng chút một, họ dùng trí óc và sự đoàn kết để chống lại những kẻ mạnh hơn mình gấp nhiều lần. Trong video này, bạn sẽ được chứng kiến trọn vẹn cuộc chiến sống chết ấy, từ những khoảnh khắc con người đứng bên lằn ranh của tuyệt vọng, cho đến lúc họ dám ngẩng cao đầu đối mặt với thiên nhiên tàn nhẫn và viết lại số phận của chính mình. Nếu bạn đủ can đảm để nhìn thẳng vào những ngày đen tối, đẫm máu nhưng vĩ đại nhất trong lịch sử loài người, hãy cùng mình bắt đầu video.
Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại bắt đầu trên thảo nguyên rộng lớn. Ánh nắng ban mai nhẹ nhàng phủ khắp mọi nơi. Ba người Homo habilis, những tổ tiên dũng cảm của loài người, thức dậy sau một đêm dài, chuẩn bị tiếp tục cuộc hành trình tìm kiếm thức ăn để duy trì sự sống trong thế giới hoang dã đầy thử thách này. Họ bước đi cẩn trọng, từng bước chân nhẹ nhàng đặt xuống mặt đất ẩm ướt, ánh mắt luôn quan sát kỹ lưỡng xung quanh, như những người thợ săn thuở sơ khai, với hy vọng tìm được nguồn lương thực quý giá cho ngày mới. Khi đi được một đoạn, một trong ba người bỗng nhiên phát hiện ra một tổ trứng nằm ẩn mình dưới lớp lá khô bên vệ đường. Tổ tiên loài người từ hàng triệu năm trước đã biết tận dụng những gì thiên nhiên ban tặng để sinh tồn, và giờ đây, họ cũng không bỏ lỡ cơ hội quý giá này. Ba người tiến lại gần và nhanh chóng nhận ra đây là một nguồn thức ăn tiềm năng. Không chần chừ, cả ba người cùng nhau lấy những quả trứng còn nguyên vẹn và ăn ngay tại chỗ. Vị ngọt bùi của trứng tươi lan tỏa trong miệng, tiếp thêm năng lượng cho họ sau một chặng đường dài. Ăn no, ba người nằm nghỉ ngay gần đó, tận hưởng sự yên bình của thiên nhiên bao la. Gió nhẹ thổi qua các bụi cỏ, tiếng chim hót vang vọng xa xa tạo nên một không gian thanh bình, tạm quên đi những vất vả của cuộc sống trên thảo nguyên. Nhưng sự yên tĩnh ấy không kéo dài lâu. Ba người Homo habilis bỗng nghe thấy những âm thanh lạ, tiếng động ngày càng gần hơn, khiến họ giật mình tỉnh dậy. Một mối nguy hiểm đang đến gần. Từ phía xa, một con thằn lằn khổng lồ xuất hiện, bước đi nặng nề trên mặt đất, dường như đang trên đường trở về tổ để tìm thức ăn. Khi đến gần tổ, nó phát hiện ra những quả trứng của mình đã bị ăn mất. Tiếng gầm gừ đầy tức giận vang lên, làm ba người Homo habilis giật mình tỉnh hẳn. Con thằn lằn khổng lồ lao tới với tốc độ đáng kinh ngạc. Rõ ràng nó biết rằng ba người Homo habilis chính là những kẻ đã ăn trộm trứng của nó. Ba người không còn thời gian để suy nghĩ, lập tức chạy vào khu rừng gần đó, nơi có những bụi cỏ voi cao ngút, hy vọng có thể trốn thoát khỏi con thú hung dữ. Tuy nhiên, con thằn lằn không chịu bỏ cuộc dễ dàng. Nó tiếp tục truy đuổi, tiếng bước chân nặng nề vang vọng giữa rừng cây. Bất ngờ, từ trong bụi cỏ dày đặc, nó lao ra tấn công ba người Homo habilis. Cuộc chiến bắt đầu trong sự căng thẳng và hỗn loạn. Ba người dùng hết sức lực để chống trả, nhưng sức mạnh và kích thước của con thằn lằn quá lớn. Sau một hồi chiến đấu quyết liệt, họ buộc phải bỏ chạy để bảo toàn mạng sống. Con thằn lằn tiếp tục đuổi theo, nhưng lần này ba người nhanh chóng trèo lên những cây cao gần đó. Nhìn thấy ba người đã leo lên cao, con thằn lằn nhận ra mình không thể tiếp tục tấn công. Nó gầm lên một tiếng cuối cùng rồi quay đầu bỏ đi, để lại ba người Homo habilis an toàn trên những cành cây cao, thở dốc và hồi phục sức lực. Sau khi con thằn lằn rời đi, ba người Homo habilis từ từ leo xuống cây và cùng nhau đi đến con sông gần đó để uống nước. Họ quỳ xuống bên bờ sông, cúi người uống từng ngụm nước mát lạnh, cảm nhận sự sảng khoái lan tỏa khắp cơ thể. Nước là nguồn sống quý giá, giúp họ phục hồi năng lượng, chuẩn bị cho những thử thách còn đang chờ đợi trong hành trình sinh tồn đầy gian nan của mình trên thảo nguyên rộng lớn. Đó là những câu chuyện về sự dũng cảm, trí tuệ và tinh thần đồng đội của tổ tiên loài người. Những bài học quý giá từ thiên nhiên không ngừng được ghi nhớ và truyền lại, giúp Homo habilis tồn tại và phát triển giữa muôn vàn khó khăn của thế giới hoang dã. Đây chính là hành trình dài của sự sống, khởi nguồn cho những bước tiến vĩ đại của nhân loại sau này.
Ngày mới như thường lệ của người Homo habilis lại bắt đầu trên thảo nguyên rộng lớn, nơi ánh nắng ban mai nhẹ nhàng chiếu rọi khắp mọi ngóc ngách của thiên nhiên hoang dã. Những đám sương mờ vẫn còn phủ trên cỏ cây, không khí se lạnh khiến người tổ tiên loài người thức dậy sớm hơn để chuẩn bị cho một ngày mới đầy thử thách. Họ rời khỏi hang, ôm lấy những cây rơm thô sơ đã chuẩn bị từ trước, rồi tiến ra ngoài để đốt lửa sưởi ấm. Ở một khoảng cách không xa, một con chăn khổng lồ cũng bắt đầu cuộc hành trình săn tìm thức ăn. Con vật khổng lồ này di chuyển chậm rãi nhưng đầy quyết tâm, từng bước đi nặng nề trên mặt đất khô cằn của thảo nguyên. Từ đằng xa, nó đã nhắm đến nhóm Homo habilis như một mục tiêu tiềm năng để bổ sung năng lượng quý giá cho cơ thể. Con chăn từ từ tiến lại gần, từng chuyển động nhẹ nhàng nhưng đầy rình rập, như một kẻ săn mồi lặng lẽ tiếp cận con mồi. Bất ngờ, người Homo habilis quay lại và nhìn thấy ngay một con chăn khổng lồ đang đập vào mắt mình. Sự xuất hiện đột ngột và quá gần khiến người ấy giật mình kinh hoàng, lập tức quay đầu bỏ chạy về phía gách núi gần đó, nơi đồng loại của họ đang chờ sẵn và theo dõi tình hình từ trên cao. Ba người Homo habilis trên gách núi nhanh chóng phối hợp, dùng những viên đá lớn tìm đường để ném xuống con chăn hung dữ. Họ phối hợp nhịp nhàng, mỗi người một vị trí, đá bay chính xác vào những điểm yếu trên thân con thú. Sau một hồi chiến đấu căng thẳng, con chăn khổng lồ gục ngã, không còn sức chống cự. Bốn người cùng nhau kéo con chăn về làm chiến lợi phẩm quý giá. Họ chia nhau công việc. Một người đi tìm củi khô, chất lên đống lửa đang được nhóm chuẩn bị sẵn. Một người khác bắt đầu làm thịt con chăn, cẩn thận tách từng miếng thịt khỏi xương với sự khéo léo và kiên nhẫn. Những miếng thịt tươi ngon được xiên vào những chiếc que sắc nhọn, đặt lên bếp lửa đang cháy rực. Khói bốc lên hòa quyện cùng hương thơm quyến rũ của thịt chín lan tỏa khắp không gian, khiến cả nhóm không khỏi thèm thuồng và hào hứng. Bên đống lửa ấm áp, bốn người Homo habilis quây quần bên nhau, cùng ăn uống, trò chuyện vui vẻ và chia sẻ những câu chuyện về cuộc sống và những trải nghiệm trong ngày. Tiếng cười râm ran, những ánh mắt thân thiện và sự gắn kết bền chặt lan tỏa giữa họ, tạo nên một bức tranh sống động về tình đồng đội và sức mạnh của sự đoàn kết. Ngày mới trôi qua với niềm vui và sự hy vọng, tiếp thêm sức mạnh cho bốn người Homo habilis trên hành trình sinh tồn không ngừng nghỉ giữa thiên nhiên hoang dã rộng lớn. Họ biết rằng phía trước còn nhiều thử thách, nhưng với sự dũng cảm và trí tuệ, họ sẽ vượt qua để tiếp tục nối dài câu chuyện của tổ tiên loài người trên vùng thảo nguyên mênh mông này. Hãy quay ngược thời gian về hàng triệu năm trước, nơi mỗi bình minh là một cuộc chiến mới, nơi 5 người Homo habilis, tổ tiên đầu tiên của chúng ta, phải đối mặt với chó sói hung dữ, tìm kiếm thức ăn từng ngày và học cách sống sót bằng trí tuệ và lòng dũng cảm. Một ngày bình thường, nhưng không hề đơn giản. Hành trình sinh tồn bắt đầu ngay bây giờ. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, ánh bình minh nhẹ nhàng xuyên qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, nơi tổ tiên loài người đã từng bước những bước chân đầu tiên. Không khí trong lành, gió mát mẻ thổi qua những ngọn cỏ dại, mang theo mùi hương của đất ẩm và sương mai chan hòa. Tiếng chim hót vang vọng từ xa, báo hiệu một ngày mới đầy hứa hẹn, nhưng cũng đầy thử thách. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ đá và sống theo nhóm để sinh tồn giữa thiên nhiên đầy nguy hiểm. Hôm nay, như mọi ngày khác trong cuộc đời sinh tồn khắc nghiệt, bộ tộc người Homo habilis lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, nhiệm vụ quan trọng nhất, quyết định sự sống còn của cả nhóm. 5 người bước đi nhẹ nhàng nhưng vững chãi, mắt dò xét khắp nơi, tìm kiếm bất cứ dấu hiệu nào có thể dẫn đến thức ăn. Đi được một khoảng đường khá xa, qua những bụi cỏ cao và những mảng đất khô nứt nẻ, 5 người bất ngờ phát hiện một cái cây lớn với rất nhiều trái chín vàng óng đang lủng lẳng trên cành. Đôi mắt họ sáng lên với niềm vui. Đây là một nguồn thức ăn tuyệt vời, một món quà quý giá từ thiên nhiên. Mọi người quyết định dừng chân bên gốc cây, bắt đầu hái quả. Họ hái những trái chín nhất, vàng óng, thơm ngát. Một người trèo lên cây để hái những trái cao, 3 người ở dưới đỡ lấy và thu thập vào túi lá. Họ ăn ngay một vài trái để nốt dạ, chuẩn bị năng lượng cho hành trình tìm con mồi lớn hơn phía trước. 5 người ngồi nghỉ ngơi dưới bóng mát của cây, ăn uống no say. Trái cây ngọt lịm, mọng nước, giúp xoa dịu cơn khát và cơn đói.
Họ cười đùa với nhau, chia sẻ những trái ngon nhất, tận hưởng khoảnh khắc yên bình hiếm hoi này. Nhưng đột nhiên, từ xa xa, một tiếng kêu cầu cứu vang lên. 5 người giật mình đứng dậy, nhìn về phía tiếng kêu. Họ thấy một người từ bộ tộc khác đang chạy hết sức. Sau lưng là 2 con chó sói hung dữ đang đuổi theo gắt gao. Người đó đang ở trong tình thế cực kỳ nguy hiểm, chỉ còn cách chó sói vài mét nữa thôi. 5 người không chần chừ, họ cấp tốc chạy đến hỗ trợ. Người bị đuổi nhìn thấy viện binh, chạy về phía họ với hy vọng cuối cùng. Cuộc chiến giữa 5 người Homo habilis và 2 con chó sói hung dữ bắt đầu. Chó sói gầm gừ, lộ ra những chiếc răng nanh sắc nhọn, sẵn sàng tấn công. 5 người rương ráo, đứng sát nhau, bảo vệ người đàn ông bị thương đứng sau lưng. Một con chó sói lao tới, nhảy cao cố cắn vào cổ một người. Còn lại tấn công từ phía bên, nhưng 2 người khác đã chặn đứng, dùng nắm đấm đánh mạnh vào sườn nó. Cuộc chiến diễn ra ác liệt. 5 người phối hợp ăn ý, một người thu hút sự chú ý, những người khác tấn công từ các phía. Họ dùng tay, dùng đá ném. Sau một hồi chiến đấu quyết liệt, một con chó sói bị đấm nhiều phát vào đầu, ngã gục xuống đất, bất tỉnh. Con còn lại thấy đồng bọn chết, sợ hãi quay đầu và chạy thoát với tốc độ chóng mặt. Nó chạy về phía đàn, có lẽ để gọi thêm viện binh. 5 người biết họ không có nhiều thời gian. Họ nhanh chóng kiểm tra người bị thương. Anh ta bị cào chảy xước nhiều chỗ, chảy máu. Mọi người đưa người bị thương vào một gốc cây to gần đó, nơi có bóng mát và an toàn hơn. Một người tình nguyện chạy đi tìm lá thuốc. Anh ta biết trong rừng gần đó có loại lá có tính kháng khuẩn và cầm máu. Anh ta chạy nhanh vào rừng, tìm kiếm cẩn thận, rồi hái những lá non nhất. Quay về, anh ta nghiền nát lá và đắp lên vết thương của người bị thương. Máu dần cầm lại, người bị thương thở nhẹ nhõm hơn. Sau một lúc nghỉ ngơi và chăm sóc người bị thương, 5 người biết họ vẫn phải tiếp tục tìm kiếm thức ăn. Trái cây buổi sáng chỉ đủ nốt bụng tạm thời. Họ cần thực phẩm thực sự cho bữa trưa. 5 người quyết định đi thẳng ra một con suối lớn gần đó, vừa để uống nước vừa để tìm kiếm thức ăn. Con suối rộng, nước trong vắt, chảy mạnh qua những tảng đá lớn. Khi họ đến bờ suối, họ quỳ xuống uống nước mát lạnh, rửa mặt và tắm rửa để làm sạch vết thương và mồ hôi. Trong lúc tắm, một người chợt phát hiện trong nước suối có rất nhiều cá bơi lội. 5 người hào hứng, đây là cơ hội tốt để có một bữa ăn thịnh soạn. 5 người lặn xuống nước, tính bắt cá bằng tay trần. Nhưng khi lặn sâu hơn, họ phát hiện ra dưới đáy sông, ngoài cá ra còn có rất nhiều con trai to đùng, vỏ cứng bám chặt vào đá. Những con trai to bằng bàn tay, trông rất ngon và bổ dưỡng. 5 người quyết định thay đổi kế hoạch. Thay vì bắt cá khó bắt, họ sẽ bắt trai để làm bữa trưa. Họ lặn xuống, dùng dao đá để cạy trai ra khỏi đá. Công việc không dễ, nhưng họ có kinh nghiệm và kiên trì. Sau một lúc làm việc, 5 người đã bắt được rất nhiều trai. Họ đặt chúng vào túi lá, cảm thấy hài lòng với chiến lợi phẩm. Túi nặng trĩu, báo hiệu một bữa ăn ngon lành đang chờ đợi. 5 người lên bờ, nằm nghỉ mệt sau một buổi sáng vất vả. Họ thở hổn hển, lấy lại hơi và sức lực. Nước suối vẫn chảy róc rách bên cạnh, tạo nên âm thanh du dương của thiên nhiên. Sau khi nghỉ ngơi đủ, mọi người lại đứng dậy và chia nhau công việc. 2 người đi tìm củi khô trong rừng gần đó, 3 người còn lại ở lại làm sạch chai và chuẩn bị bếp lửa. 2 người vào rừng nhặt những cành cây khô, những khúc gỗ chết. Họ thu thập đủ củi, mang về chất thành một đống gọn gàng. Người còn lại dùng đá lửa cọ sát, tạo tia lửa. Khói bốc lên, lửa nhỏ xuất hiện, rồi bùng cháy thành ngọn lửa lớn. Lửa bùng lên rực rỡ, than hồng dần hình thành. 5 người đặt những con trai trực tiếp vào than hồng để nướng. Nhiệt độ cao của than làm vỏ chai nóng dần, bên trong thịt chín từ từ. Mùi chai nướng thơm phức lan tỏa khắp không gian, khiến 5 người cảm thấy đói bụng hơn bao giờ hết. Khi chai chín, 5 người bắt đầu bữa ăn. Họ ngồi quây quần quanh bếp lửa, dùng dao đá để mở vỏ chai. Thịt chai trắng, béo ngậy, thơm lừng. Họ ăn ngon lành, vừa ăn vừa trò chuyện vui vẻ bằng những tiếng kêu và cử chỉ đơn giản. Họ kể cho nhau nghe về những hành trình nguy hiểm đã trải qua, cuộc chạm trán với rết khổng lồ,
cuộc chiến với chim cổ đại, cuộc rượt đuổi với ngựa vằn. Họ cười, họ múa tay chân để minh họa, họ chia sẻ kinh nghiệm để học hỏi lẫn nhau. Đây là cách mà tri thức được truyền lại từ thế hệ này sang thế hệ khác trong thời tiền sử. Bữa ăn ấm áp bên bếp lửa, tiếng cười vang vọng, tình bạn thủy chung, tất cả tạo nên một bức tranh đẹp đẽ về cuộc sống nguyên thủy. Dù cuộc sống đầy gian nan, nhưng trong những khoảnh khắc như thế này, họ cảm thấy hạnh phúc và biết ơn. Mặt trời dần lên cao, ánh nắng ấm áp chiếu xuống 5 người đang ngồi bên bếp lửa. Họ biết rằng ngày mai sẽ lại có những thử thách mới, những cuộc săn mới, những nguy hiểm mới. Nhưng hôm nay, họ đã thắng. Họ đã tìm được thức ăn, đã giúp đỡ người bạn nguy khốn, và quan trọng hơn, họ vẫn còn sống, vẫn còn bên nhau. Đó chính là câu chuyện về một ngày sinh tồn của bộ tộc Homo habilis, một minh chứng cho sự thông minh, lòng dũng cảm, tinh thần đoàn kết và khả năng thích nghi đã tạo nên nền tảng cho sự phát triển của nhân loại ngày nay. Từ những bữa ăn giản dị bên bếp lửa, từ những câu chuyện được kể lại, từ những bài học sinh tồn được chia sẻ, tất cả đã góp phần hình thành nên nền văn minh mà chúng ta đang sống hôm nay. Họ đã dạy cho chúng ta những giá trị quý báu, không bao giờ bỏ cuộc trước khó khăn, luôn giúp đỡ đồng loại trong cơn nguy khốn, chia sẻ với nhau trong mọi hoàn cảnh và biết trân trọng những điều giản dị trong cuộc sống. Đó là di sản vô giá mà tổ tiên chúng ta, những người Homo habilis dũng cảm, đã để lại cho thế hệ sau. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy, để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, nơi ánh bình minh dịu dàng trải dài trên từng ngọn cỏ, đánh thức cả một vùng đất hoang sơ. Thảo nguyên mênh mông, gió nhẹ thổi qua, mang theo hương thơm của đất, của cỏ cây, của sự sống đang hồi sinh sau một đêm dài tĩnh lặng. Giữa không gian ấy, ba người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của loài người chúng ta, lại tiếp tục cuộc hành trình tìm kiếm thức ăn. Họ là những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ, biết hợp tác, biết chia sẻ và cùng nhau vượt qua thử thách của thiên nhiên khắc nghiệt. Dưới ánh nắng ban mai, bóng dáng ba người nhỏ bé nhưng kiên cường in trên nền cỏ xanh, từng bước chân thận trọng, từng ánh mắt dò xét, lắng nghe mọi âm thanh của tự nhiên. Ở đằng xa, một con gấu to lớn cũng đang trên hành trình tìm kiếm thức ăn của riêng mình. Gấu, một sinh vật mạnh mẽ, đại diện cho sức mạnh hoang dã của tự nhiên, cũng phải vật lộn từng ngày để sinh tồn trên thảo nguyên rộng lớn này. Bất ngờ, một tổ ong mật vàng óng ánh lọt vào mắt con gấu. Nó tiến lại gần, dùng hai chân trước khéo léo lấy mật, bất chấp những vết chích đau rát của đàn ong đang cố gắng bảo vệ tổ. Gấu tận hưởng thành quả của mình, từng miếng mật ong ngọt lịm, thơm ngát, như phần thưởng xứng đáng cho sự kiên nhẫn và dũng cảm. Sau những bước chân nặng nề của gấu, ba người Homo habilis lặng lẽ ẩn mình sau tảng đá lớn, dõi theo từ xa. Họ quan sát, học hỏi từ mọi sinh vật xung quanh, bởi với tổ tiên loài người, mỗi ngày là một bài học mới về sinh tồn, về sự thích nghi và sáng tạo. Gấu vẫn đang say sưa tận hưởng những giọt mật ong quý giá, không hề hay biết có những ánh mắt tò mò khát khao đang dõi theo từng cử động của mình. Do mật quá ngọt, gấu đã rời tổ ong, đi ra con sông gần đó để uống nước, thỏa mãn cơn khát sau bữa tiệc mật ong. Nhân cơ hội ấy, ba người Homo habilis tiến lại gần tổ ong, cẩn trọng từng bước, lắng nghe tiếng ong vo ve, cảm nhận sự hồi hộp, háo hức trong lòng. Những miếng mật ong vàng óng được đưa vào miệng, vị ngọt lan tỏa, mang lại nguồn năng lượng quý giá cho cơ thể. Đối với tổ tiên loài người, mỗi lần tìm được thức ăn là một lần chiến thắng, là niềm vui, là sự sống tiếp tục được duy trì. Bất ngờ, con gấu quay lại, phát hiện thành quả của mình bị người khác chiếm đoạt. Nó gầm lên giận dữ, lao về phía ba người Homo habilis, bắt đầu một cuộc rượt đuổi đầy kịch tính giữa thiên nhiên hoang dã.
Ba người Homo habilis lập tức tăng tốc, chạy trốn trong hoảng loạn. Tiếng chân đập trên mặt đất, tiếng thở gấp gáp, tiếng gấu gầm vang vọng khắp thảo nguyên. Cuộc rượt đuổi càng lúc càng kéo dài. Cả hai bên đều dốc hết sức mình. Bản năng sinh tồn trỗi dậy mạnh mẽ trong từng nhịp tim, từng hơi thở. Bất ngờ, một khu rừng rậm hiện ra trước mắt ba người. Không chần chừ, họ lao thật nhanh vào trong rừng, hy vọng tìm được nơi trú ẩn an toàn. Nhưng con gấu không dễ dàng bỏ cuộc. Nó vẫn đuổi theo sát nút phía sau, quyết tâm giành lại phần thưởng của mình. Ba người Homo habilis nhanh trí leo lên những dây leo chắc khỏe, trèo lên cao khỏi tầm với của gấu. Gấu bên dưới gầm gừ, đập phá cành cây, thể hiện sự tức giận và thất vọng. Sau một thời gian, do quá cao, gấu không thể làm gì hơn. Nó quyết định bỏ cuộc và bỏ đi, để lại không gian yên tĩnh cho ba người Homo habilis. Thấy gấu bỏ đi, cuộc chiến cũng kết thúc trong tiếng thở phào nhẹ nhõm. Ba người biết rằng cuộc hành trình đi tìm thức ăn vẫn còn tiếp tục, chưa có kết quả. Họ nhảy xuống, ven theo đường mòn nhỏ đi sâu vào rừng, lòng tràn đầy hy vọng nhưng cũng không khỏi lo lắng cho bữa ăn tiếp theo. Đập vào mắt họ là những sinh vật đẹp đẽ, kỳ thú của thế giới hoang dã, những chú chim sặc sỡ, những con khỉ nhanh nhẹn chuyền cành, những bông hoa rực rỡ khoe sắc dưới ánh nắng xuyên qua tán lá. Tuy đẹp đẽ là thế, nhưng họ hiểu rằng hành trình tìm kiếm thức ăn hôm nay đã thất bại. Nhưng với lòng kiên trì, họ không bỏ cuộc, vẫn tiếp tục bước đi trên con đường sinh tồn gian nan này. Ba người Homo habilis dừng lại bên một gốc cây lớn, cùng nhau bàn bạc, chia sẻ kinh nghiệm, động viên nhau vượt qua khó khăn. Họ nhớ về những ngày tháng trước, khi cả nhóm cùng nhau săn bắt, hái lượm, cùng chia sẻ từng miếng ăn, từng ngụm nước, từng niềm vui và nỗi buồn. Chính sự đoàn kết, sẻ chia và tinh thần cộng đồng đã giúp tổ tiên loài người vượt qua biết bao thử thách, từng bước tiến hóa, phát triển và chinh phục thế giới tự nhiên. Dưới tán cây rừng, ba người lắng nghe tiếng gió xào xạc, tiếng chim hót, tiếng côn trùng rả rích, cảm nhận nhịp sống của thiên nhiên hòa quyện cùng nhịp đập con tim mình. Họ hiểu rằng dù thất bại hôm nay, ngày mai vẫn còn, cơ hội vẫn còn và hành trình sinh tồn vẫn tiếp tục. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, nhưng lần này mọi thứ không còn yên bình như những ngày bình thường. Một bầu không khí nặng nề bao trùm khắp muôn nơi khi những đám mây đen cuồn cuộn kéo về, che lấp cả ánh bình minh dịu dàng vốn quen thuộc. Từ phía xa, một tiếng động rung chuyển mặt đất vang lên, báo hiệu một điều gì đó khủng khiếp đang xảy ra. Trên đỉnh núi lớn nơi cuối chân trời, một ngọn núi lửa đang phun trào dữ dội. Cột khói khổng lồ bốc lên cuồn cuộn, cuốn theo bụi đất, tro tàn và những dòng dung nham đỏ rực tuôn trào xuống sườn núi, như những con rồng lửa đang uốn lượn phá hủy mọi thứ trên đường đi. Tiếng nổ vang dội, mặt đất rung chuyển dữ dội dưới những bước chân của thiên nhiên nổi giận. Từng dòng dung nham nóng bỏng chảy tràn trên mặt đất, nuốt chửng những bụi cây, thiêu rụi cỏ xanh, tạo thành những vệt đỏ rực kéo dài đến tận chân trời. Những tảng đá lớn bị cuốn trôi, lăn ầm ầm xuống thung lũng, tạo nên những tiếng động dữ dội làm cả thảo nguyên run rẩy. Bầu trời lúc này nhuốm màu xám xịt, ánh sáng mờ ảo xuyên qua làn tro bụi dày đặc, tạo nên một khung cảnh vừa kỳ vĩ vừa đáng sợ. Các loài vật trên thảo nguyên, từ những đàn linh dương nhanh nhẹn, bầy voi to lớn, thậm chí cả những loài săn mồi như sư tử, báo đốm, tất cả đều hoảng loạn bỏ chạy tán loạn. Chim chóc bay lên trời thành từng đàn lớn, vỗ cánh liên hồi, tìm kiếm nơi trú ẩn an toàn. Những chú thỏ nhỏ bé, những con rùa chậm chạp, tất cả đều cố gắng thoát khỏi dòng dung nham nóng bỏng đang lan rộng, như bản năng sinh tồn trỗi dậy mạnh mẽ trong mỗi sinh vật. Trong khung cảnh hỗn loạn ấy, người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của loài người, cũng đang vật lộn để tìm đường thoát thân. Tiếng la hét, tiếng thở gấp, tiếng nhịp tim dồn dập vang lên giữa biển lửa và tro bụi. Họ dùng mọi kỹ năng từng học được, leo lên những phiến đá cao, lách mình qua các khe đá, băng qua những bụi cây bị cháy xém, để tránh xa dòng dung nham đỏ rực. Núi lửa tiếp tục phun trào dữ dội, từng cơn mưa đá nóng và tro bụi rơi xuống, làm không khí trở nên ngột ngạt, khói bụi mù mịt che kín cả bầu trời. Nhiệt độ tăng cao, mặt đất nóng bỏng dưới chân, những vết nứt xuất hiện khắp nơi, đe dọa nuốt chửng bất cứ sinh vật nào không kịp chạy trốn. Những cây cối cổ thụ bị lửa nuốt trọn, chỉ còn trơ lại những thân cây cháy đen, khói bốc lên cuồn cuộn giữa nền trời đỏ rực. Dưới sức mạnh tàn phá khủng khiếp của núi lửa, cả thảo nguyên như biến thành một biển lửa mênh mông.
Mọi âm thanh thường ngày như tiếng chim hót, tiếng gió xào xạc, tiếng nước chảy đều bị lấn át bởi tiếng gầm rú của thiên nhiên đang nổi giận. Tất cả những sinh vật sống, dù lớn hay nhỏ, đều mang trong mình nỗi sợ hãi tột cùng, chỉ còn biết chạy trốn và hy vọng vào một phép màu sống sót. Nhưng chính bản năng sinh tồn, ý chí mạnh mẽ cùng sự gắn kết cộng đồng đã giúp họ không gục ngã. Họ nhắc nhở nhau về những ký ức xưa, về những lần cùng nhau vượt qua hiểm nguy để giữ vững niềm tin vào ngày mai. Cuối cùng, sau nhiều giờ vật lộn, họ cũng tìm được một khe núi nhỏ, nơi dòng dung nham không thể chảy tới. Bên ngoài, ngọn núi lửa vẫn tiếp tục phun trào, ánh sáng đỏ rực soi chiếu lên nền trời đêm u ám, như một lời nhắc nhở về sức mạnh vô song của tự nhiên. Khi bình minh ngày hôm sau dần ló dạng, cảnh vật trước mắt đã hoàn toàn đổi khác. Thảo nguyên xanh tươi ngày nào giờ chỉ còn là những vệt đất xám, những thân cây cháy đen, những vũng dung nham nguội lạnh. Không khí vẫn còn nồng mùi khói và tro bụi, nhưng sự sống vẫn âm thầm tiếp diễn. Người Homo habilis đứng lặng lẽ nhìn về phía chân trời. Dù vừa trải qua một thảm họa kinh hoàng, họ biết rằng hành trình sinh tồn vẫn chưa kết thúc. Sự dũng cảm, khéo léo và tinh thần đoàn kết sẽ tiếp tục dẫn dắt họ vượt qua mọi khó khăn phía trước, để rồi một ngày, thảo nguyên lại hồi sinh, sự sống lại đâm chồi nảy lộc trên mảnh đất này. Đó là hành trình không ngừng nghỉ, là câu chuyện về sức mạnh của ý chí, về khả năng thích nghi phi thường của tổ tiên loài người trước những thử thách dữ dội nhất của thiên nhiên. Và chính từ những khoảnh khắc sinh tử như vậy, loài người mới trưởng thành, vững vàng hơn trên con đường tiến hóa dài lâu. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, ánh bình minh dịu dàng chiếu rọi qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa. Không khí trong lành, gió nhẹ mang theo mùi hương của cỏ dại và hơi sương mai còn vương vấn trên từng ngọn cỏ. Từ một túp lều nhỏ làm bằng cành cây và lá khô, ba bóng người từ từ bước ra, bắt đầu một ngày mới đầy thử thách. Đó là ba người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ và sống theo nhóm nhỏ để sinh tồn. Họ có thân hình nhỏ bé, khoảng 1m30, da rám nắng sạm màu, nhưng trong đôi mắt luôn tỏa ra ánh sáng của trí tuệ và sự cảnh giác. Hôm nay, như mọi ngày khác, ba người lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, nhiệm vụ quan trọng nhất, quyết định sự sống còn của họ. Ba người quyết định đi dọc theo con suối nhỏ chảy qua thảo nguyên. Đây là lựa chọn thông minh, vừa có thể uống nước bất cứ lúc nào, vừa có cơ hội tìm thấy thức ăn, bởi nhiều động vật thường tụ tập quanh nguồn nước. Dòng suối trong vắt chảy lững lờ, ánh nắng lấp lánh trên mặt nước như vô số viên kim cương nhỏ. Họ bước đi thong thả, mắt quan sát khắp nơi, tay luôn sẵn sàng với những công cụ đá thô sơ. Và rồi, bất ngờ, một người trong ba người chợt dừng lại, tay chỉ về phía trước với vẻ phấn khích. Gần bờ suối, giữa một ù cát nông, một con cá lớn đang vùng vẫy yếu ớt. Nó đã bị mắc cạn khi nước rút. Ba người đứng lại, nhìn nhau và bắt đầu suy nghĩ. Ánh mắt họ sáng lên với hy vọng. Họ nhanh chóng trao đổi bằng ánh mắt và cử chỉ, rồi cùng nhau xuống suối. Ba người bắt đầu lội trong dòng nước trong vắt, mắt dò xét từng góc, từng hốc đá, từng bụi rong dưới nước tìm kiếm con cá. Một người trong ba người là người đầu tiên bắt được con cá. Anh ta hét lên đầy phấn khích, giơ cao con cá đang vung vẫy trong tay. Sau một khoảng thời gian, ba người đã bắt được khá nhiều cá, đủ cho cả ngày hôm nay. Khi kết thúc, ba người cùng nhau ngâm mình xuống suối, tắm rửa cho sạch sẽ, rửa sạch bùn đất dính trên người. Nước mát lạnh xoa dịu làn da rám nắng,
làm họ cảm thấy sảng khoái và tràn đầy năng lượng. Họ cười đùa với nhau, vẫy nước vào mặt nhau như những đứa trẻ vui chơi. Rồi họ mang theo những con cá đã bắt được, sâu chúng lại bằng sợi dây cỏ khô và trở về chòi. Về đến chòi, ba người lập tức bắt tay vào công việc. Một người đi nhặt củi khô, hai người còn lại bắt đầu làm sạch cá. Chẳng mấy chốc, bếp lửa được nhóm lên, ngọn lửa bập bùng cháy đỏ, than hồng bắt đầu rực sáng. Những con cá tươi được xiên vào que nhọn, đặt lên bếp lửa nướng. Mỡ cá nhỏ xuống than, tạo nên tiếng xèo xèo và mùi thơm ngào ngạt lan tỏa khắp không gian. Ba người ngồi quanh bếp lửa, mặt rạng rỡ với nụ cười hạnh phúc, vui vẻ trò chuyện bằng những tiếng kêu và cử chỉ đơn giản. Sau bữa ăn ngon lành, ba người vào trong chòi để nghỉ trưa. Cái nóng buổi trưa khiến họ buồn ngủ. Họ nằm dài trên nền đất trải lá khô, từ từ chìm vào giấc ngủ ngắn để lấy lại sức lực. Bên ngoài, tiếng gió thổi qua cỏ và tiếng chim hót xa xa như bài hát ru êm dịu của thiên nhiên. Chiều xuống, ánh nắng dịu hơn. Ba người thức dậy, duỗi người và lại chuẩn bị cho một chuyến đi nữa. Họ cần tìm thêm thức ăn cho bữa tối. Lần này, mỗi người trên tay đều cầm một cây đao thô sơ được mài từ đá, vũ khí quan trọng để săn bắn. Ba người đi men theo những con đường mòn trên thảo nguyên, nơi thú vật thường qua lại. Họ bước đi nhẹ nhàng, cẩn thận, không tạo ra tiếng động lớn. Và rồi, trước mắt họ, một con ngựa vằn đơn độc đang gặm cỏ non. Ba người lập tức cúi thấp người, trao đổi ánh mắt, rồi bắt đầu tiếp cận. Nhưng ngựa vằn là loài động vật rất nhạy bén. Nó phát hiện ra sự hiện diện của ba người, ngẩng đầu và lập tức bỏ chạy. Ba người không chần chừ, họ đuổi theo với tốc lực tối đa. Chân họ đạp mạnh lên mặt đất, hơi thở dồn dập, nhưng quyết tâm không hề giảm. Cuộc rượt đuổi kéo dài qua những bụi cỏ cao, băng qua những mảng đất khô. Con ngựa vằn chạy với tốc độ đáng kinh ngạc. Nó vượt qua con suối một cách dễ dàng, những móng guốc đạp xuống nước tạo nên những tia nước bắn lên. Ba người cũng lao xuống suối theo đuổi, nhưng dần dần họ nhận ra rằng mình không thể đuổi kịp con vật nhanh nhẹn này. Cuối cùng, họ dừng lại, thở hổn hển và quyết định bỏ cuộc để tìm kiếm con mồi khác dễ săn hơn. Ba người đi lại chỗ có một cây to để nghỉ mệt. Họ ngồi dưới bóng mát mát mẻ, uống nước từ bầu dạ thú, lấy lại hơi thở. Mặc dù thất bại, nhưng họ không nản lòng. Trong cuộc sống của tổ tiên loài người, thất bại là chuyện bình thường, điều quan trọng là không bao giờ bỏ cuộc. Sau khi nghỉ ngơi đủ, ba người lại đứng dậy và tiếp tục cuộc hành trình tìm kiếm thức ăn. Họ đi chậm hơn, quan sát kỹ hơn, học từ những sai lầm vừa rồi. Và may mắn lại đến với họ. Đi được một đoạn, ba người bất ngờ phát hiện hai con thỏ đang vui đùa với nhau trên một bãi cỏ. Hai con thỏ dường như đang mải mê với nhau, chưa phát hiện ra sự xuất hiện của ba người. Ba người nhanh chóng họp mặt, trao đổi bằng ánh mắt và quyết định chọn một con để làm mồi cho bữa tối. Cuộc rượt đuổi bắt đầu một lần nữa. Ba người lao ra từ chỗ ẩn nấp, hai con thỏ giật mình bỏ chạy. Ba người tách ra ba hướng, cố gắng bao vây. Một con thỏ chạy nhanh như tên bắn, lách qua khe hở và biến mất. Nhưng con còn lại, có lẽ vì hoảng sợ, chạy không đúng hướng. Con thỏ chạy một đoạn dài, rồi trong tuyệt vọng, nó chui vào khe một tảng đá lớn. Ba người lập tức vây kín lối ra, không để con thỏ có cơ hội thoát thân. Một người dùng gậy thọc vào khe đá, đuổi con thỏ ra. Khi con thỏ chạy ra, hai người kia nhanh chóng chụp lấy. Họ đã bắt được nó. Ba người vui mừng khôn xiết, cùng nhau khênh con thỏ trở về chòi khi mặt trời đã bắt đầu ngả về phía tây. Về đến chòi, ba người chia nhau công việc một cách nhịp nhàng và hiệu quả. Một người bắt đầu làm thịt con thỏ, cẩn thận lột da và làm sạch. Hai người còn lại đi kiếm củi, nhặt những cành khô, những khúc gỗ chết để nhóm bếp lửa. Chẳng mấy chốc, bếp lửa lại được nhóm lên, ngọn lửa bập bùng, than hồng rực sáng. Thịt thỏ được xiên vào que nhọn và đặt lên bếp lửa nướng. Mùi thịt thơm lan tỏa, khiến cả ba người đều cảm thấy đói bụng và háo hức. Họ ngồi quanh bếp lửa, vừa ăn thịt thỏ nướng vừa cười đùa vui vẻ. Ánh lửa nhảy múa trên gương mặt họ, phản chiếu những nụ cười hạnh phúc giản dị. Mặt trời dần buông xuống phía chân trời, nhuộm bầu trời một màu cam đỏ rực rỡ. Một ngày tìm kiếm thức ăn đầy gian nan
nhưng cũng đầy thành công của ba người Homo habilis đã kết thúc. Họ đã có cá buổi sáng và thịt thỏ buổi tối. Bụng no, tinh thần phấn chấn, họ chuẩn bị cho một đêm nghỉ ngơi yên bình. Đó chính là câu chuyện về một ngày sinh tồn của tổ tiên loài người, đầy thử thách, đầy nỗ lực, nhưng cũng tràn ngập niềm vui, sự đoàn kết và ý chí không bao giờ bỏ cuộc. Những giá trị ấy đã được truyền lại cho chúng ta, những thế hệ con cháu ngày nay. Có một nỗi sợ còn khủng khiếp hơn thú săn mồi, đó là cái bụng rỗng nhiều ngày. Hàng triệu năm trước, có những giai đoạn mà tổ tiên chúng ta không nghe thấy tiếng gầm của quái thú nữa, chỉ còn tiếng ruột sôi lên vì đói. Thú lớn biến mất, bầy đàn tan tác, những bẫy đặt ra trống trơn. Mỗi ngày trôi qua, họ yếu đi một chút, mắt hoa lên, tay run rẩy, và họ hiểu rằng nếu không tìm được thứ gì bỏ vào miệng, cả bộ lạc sẽ biến mất như chưa từng tồn tại. Khi đó, thức ăn không còn là thịt thú khổng lồ, mà là ấu trùng trắng nhảy trong gỗ mục, lũ côn trùng bò lúc nhúc dưới lớp lá ẩm. Những thứ bình thường khiến chúng ta ghê sợ, với họ lại là vàng ròng. Họ phải lật đá, moi gốc cây, ngậm cơn buồn nôn xuống để nuốt từng con một, không phải vì thích, mà vì muốn sống thêm một ngày. Trong video này, bạn sẽ thấy con người đã vượt qua thời kỳ đói khủng khiếp ấy như thế nào. Từ việc phát hiện ấu trùng, chế biến côn trùng theo cách thô sơ, cho tới lúc chúng trở thành chiến lược sinh tồn thực sự của cả bộ lạc. Nếu bạn muốn hiểu con người đã phải đi xa đến mức nào để không bị tuyệt chủng, hãy xem tiếp video và nhớ đăng ký kênh, nhấn like và để lại bình luận để mình có động lực làm tiếp những phần tiếp theo nhé.
Hãy cùng chúng tôi dẫn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, ánh bình minh dịu dàng xuyên qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa. Không khí trong lành, gió nhẹ nhàng mang theo mùi hương của cỏ dại và sương mai. Tiếng chim hót vang vọng, báo hiệu một ngày mới. 4 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, từ từ bước ra, bắt đầu một ngày mới đầy thử thách. 4 người quyết định đi thẳng ra bờ suối gần đó để uống nước và rửa mặt trước khi bắt đầu cuộc hành trình dài. Con suối nhỏ với dòng nước trong vắt chảy lững lờ giữa thảo nguyên là nguồn sống của cả một vùng. Đây là nơi mà toàn bộ sinh vật, từ những con thú lớn đến côn trùng nhỏ bé, cũng đều đến để uống nước mỗi ngày. Khi họ đến bờ suối, họ thấy những dấu chân của nhiều loài động vật khác nhau, in trên bùn ướt, hươu, linh dương, thậm chí cả dấu chân của những kẻ săn mồi lớn. 4 người cẩn thận nhìn quanh, đảm bảo không có nguy hiểm, rồi quỳ xuống uống nước. Nước trong mát lạnh, xoa dịu cơn khát và làm sảng khoái tinh thần. Họ rửa mặt, rửa tay, chuẩn bị tinh thần cho một ngày dài phía trước. Uống nước xong, 4 người lại đứng dậy và tiếp tục đi tìm kiếm thức ăn. Họ bước đi dọc theo bờ suối một đoạn, rồi rẽ vào thảo nguyên. Mắt họ không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất cứ dấu hiệu nào của thức ăn. Đi được một đoạn khá xa, một người trong 4 bất ngờ dừng lại, tay chỉ về phía một bụi cây. Đó là một bụi cây với những chiếc lá xanh mướt sum xuê, sai chĩu cành. Họ biết đây là loại lá có thể ăn được, bổ dưỡng và giúp nốt bụng. 4 người dừng lại bên bụi cây, bắt đầu hái những chiếc lá non. Họ cẩn thận chọn những lá tươi, không bị sâu ăn. Họ ăn ngay một vài lá để nốt dạ, vị lá hơi đắng nhưng mát, giúp giảm cơn đói tạm thời. Họ cũng hái nhiều lá để mang theo, gói gọn trong túi lá. Nhưng bất ngờ, bầu trời bắt đầu thay đổi. Mây đen từ xa kéo đến nhanh chóng, che phủ bầu trời xanh. Gió thổi mạnh hơn, mang theo mùi khét lạ. Và rồi họ nhìn thấy, từ phía xa, một đám khói đen bốc lên cao ngất. Mọi loại sinh vật trong thảo nguyên đột nhiên bắt đầu hoảng loạn, tìm đường chạy trốn. Đàn hươu phóng nhanh như gió, đàn linh dương nhảy vọt qua bụi cây, ngay cả những con thú săn mồi cũng bỏ chạy. Chim bay tứ tán, con rắn bò vội vã, tất cả đều chạy về một hướng ngược lại với đám khói. 4 người Homo habilis nhìn nhau, mắt mở to kinh hoàng. Họ hiểu ngay, đó là một vụ cháy rừng kinh khủng. Hóa ra, một thảm họa tự nhiên đang ập đến, ngọn lửa đang lan nhanh qua thảo nguyên khô cằn do mùa hạn hán kéo dài. Các con vật tìm mọi đường chạy thoát. Tiếng động loạn xạ, tiếng móng guốc đạp đất, tiếng cánh chim vỗ, tiếng kêu hoảng loạn của muôn thú. Không khí dày đặc với khói bụi và sự sợ hãi. 4 người không còn thời gian do dự. Họ phải chạy về nhà ngay. Họ quay đầu và chạy hết tốc lực về túp lều, chân đạp mạnh xuống đất, tim đập thình thịch. Khi về đến túp lều, họ nhanh chóng cất những chiếc lá rau vừa hái được vào túi ra, lấy những vật dụng quan trọng nhất, dao đá, túi nước, một ít thức ăn khô. Rồi họ lập tức chạy ra ngoài, hướng về phía bờ suối. Họ chạy ra bờ suối gần đó, nơi duy nhất có thể trốn tránh đám cháy. Tại đây, họ vừa uống nước để giữ sức lực, vừa mong có thể dập bớt đám cháy, không cho lửa lan sang bờ bên kia của suối, nơi còn nhiều cây xanh và động vật. Ngọn lửa càng lúc càng lan gần, khói đen cuồn cuộn bốc lên trời. Nhiệt độ tăng cao đáng sợ, không khí nóng bỏng khó thở. 4 người dùng bầu da múc nước từ suối, tạt lên những bụi cỏ đang cháy bên bờ. Họ làm việc không ngừng nghỉ, mồ hôi lẫn với nước suối, tay chân đen xì vì khói than. Lửa giống gầm như quái thú, thiêu rụi mọi thứ trên đường đi. Cây cối cháy đỏ, cỏ khô bốc cháy thành tro trong chớp mắt. Tiếng lửa nổ lách tách, tiếng cây đổ ầm ầm tạo nên một bản giao hưởng kinh hoàng.
Nhưng 4 người không bỏ cuộc. Họ tiếp tục múc nước, tạt lửa, tạo một vùng đệm ẩm ướt ngăn lửa không vượt qua được. Họ làm việc như những chiến binh, bảo vệ không chỉ mạng sống mình mà còn cả những sinh vật khác. Thời gian trôi qua như những giờ phút dài vô tận. Cánh tay họ mỏi nhừ, chân run rẩy, nhưng họ không ngừng. Và rồi, sau một khoảng thời gian dài, đám cháy bắt đầu giảm dần. Gió đổi chiều, mưa nhỏ từ những đám mây đen rơi xuống, giúp dập tắt những ngọn lửa cuối cùng. Cuối cùng, đám cháy đã hoàn toàn tắt. Thảo nguyên giờ đây chỉ còn là một vùng đất đen xám, cháy xém, tro bụi bay mù mịt. 4 người ngồi sụp xuống bên bờ suối, kiệt sức hoàn toàn. Nhưng họ không có thời gian nghỉ ngơi lâu. Họ nghe thấy những tiếng kêu yếu ớt từ vùng đất cháy. Đó là tiếng kêu của những con vật bị thương, kẹt lại trong đám cháy. 4 người đứng dậy. Mặc dù mệt mỏi, họ quyết định đi giải cứu những con thú bị thương. Họ bước vào vùng đất cháy, chân bỏng rát vì nhiệt độ còn cao, khói khét sộc vào mũi. Cảnh tượng trước mắt là một thảm cảnh không thể tả xiết. Khắp nơi là xác động vật, những con thú không kịp chạy, những con non yếu đuối đã bỏ mạng trong biển lửa. Cỏ cây cháy đen, cành cây gãy đổ, không còn một chút xanh nào. Không khí đầy tro bụi và mùi cháy khét. Họ tìm thấy một con linh dương non bị bỏng nặng, nằm co ro bên một tảng đá. Họ cẩn thận đến gần, dùng nước rửa vết bỏng, rồi mang nó ra bờ suối. Họ cũng tìm thấy một con thỏ bị kẹt dưới cành cây đổ. Họ nâng cành lên và giải thoát nó. Công việc cứu hộ kéo dài suốt buổi chiều. Họ cứu được nhiều con vật, đặt chúng bên bờ suối an toàn, chăm sóc vết thương đơn giản bằng lá cây và nước sạch. Khi mặt trời bắt đầu lặn, 4 người ngồi bên bờ suối, nhìn vùng đất cháy đen trước mặt. Họ mệt mỏi, đói khát, nhưng trong lòng có một cảm giác khác. Họ đã làm được điều gì đó có ý nghĩa. Họ đã không chỉ cứu mạng mình, mà còn cứu mạng những sinh vật khác. Đó là câu chuyện về lòng nhân ái, sự dũng cảm và tinh thần bảo vệ sự sống của tổ tiên loài người. Những giá trị đã được truyền lại cho chúng ta qua hàng triệu năm tiến hóa. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, ánh bình minh nhẹ nhàng xuyên qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa. Không khí trong lành, gió nhẹ thổi qua những ngọn cỏ dại, mang theo mùi hương của đất ẩm và sương mai. Từ một túp lều nhỏ làm bằng cành cây và lá khô, 4 bóng người từ từ bước ra, bắt đầu một ngày mới đầy thử thách và nguy hiểm. Đó là 4 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ và vũ khí để sinh tồn giữa thiên nhiên hoang dã đầy rẫy nguy hiểm. Hôm nay, như mọi ngày khác, 4 người lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, nhiệm vụ quan trọng nhất, quyết định sự sống còn của họ. Lần này, trên tay mỗi người đều cầm một chiếc giáo thô sơ, một cây gậy dài với đầu được mài nhọn bằng đá, vũ khí đơn giản nhưng hiệu quả để tự vệ và săn bắn. 4 người bước đi thận trọng qua những bụi cỏ cao, mắt luôn quan sát khắp nơi, tai luôn lắng nghe mọi âm thanh bất thường. Họ biết rằng trong thế giới tiền sử này, nguy hiểm có thể đến từ bất cứ đâu, bất cứ lúc nào. Sau khi đi được một quãng đường, 4 người quyết định leo lên một tảng đá lớn để có thể nhìn rõ hơn mọi thứ xung quanh. Tảng đá cao khoảng 3 mét, bề mặt gồ ghề nhưng đủ để họ leo lên. Từ vị trí cao này,
Họ có thể quan sát được một vùng rộng lớn của thảo nguyên. Ánh mắt họ quét khắp nơi, tìm kiếm bất cứ dấu hiệu nào của con mồi hoặc mối nguy hiểm. Và rồi, từ xa, một hình ảnh kỳ lạ xuất hiện. Một con thỏ khổng lồ cổ đại, cao gần 2 mét, nặng có lẽ hơn 100 kg, đang di chuyển chậm rãi trên thảo nguyên. Đây không phải là loài thỏ nhỏ bé mà chúng ta biết ngày nay, mà là một sinh vật to lớn và nguy hiểm của thời tiền sử. Bộ lông nâu dày của nó lấp lánh dưới ánh nắng, đôi tai dài vành cao và đôi chân sau cơ bắp phát triển mạnh mẽ. Con thỏ khổng lồ cũng đang trên đường đi tìm kiếm thức ăn của mình. Nhưng không giống như loài thỏ ăn cỏ thông thường, con thỏ cổ đại này còn là một thợ săn hung dữ khi cần thiết. Và rồi, trước mắt 4 người đang quan sát, một cảnh tượng kinh hoàng diễn ra. Một con hươu nhỏ đang gặm cỏ, không hề hay biết nguy hiểm đang rình rập. Con thỏ khổng lồ bất ngờ lao tới với tốc độ đáng kinh ngạc. Con hươu phát hiện ra nguy hiểm và cố gắng bỏ chạy, nhưng đã quá muộn. Con thỏ khổng lồ với những móng vuốt sắc như dao và hàm răng cắn mạnh mẽ đã tấn công con hươu. Chỉ trong vài giây, con hươu không kịp chạy đã bỏ mạng dưới những cú cắn dữ dội. 4 người Homo habilis ngồi trên cao chứng kiến toàn bộ cảnh tượng này, mắt mở to kinh hoàng. Họ chưa bao giờ thấy một con thỏ có thể hung dữ và nguy hiểm đến như vậy. Họ nhìn nhau, ánh mắt đầy lo sợ và đồng loạt hiểu rằng phải rời khỏi đây ngay lập tức. 4 người nhanh chóng tụt xuống tảng đá, cố gắng không tạo ra tiếng động lớn. Họ chạy nhanh về phía một tảng đá to khác gần đó để trốn, hy vọng rằng con thỏ khổng lồ đang mải mê với con mồi sẽ không để ý đến họ. Họ nấp sau tảng đá, nín thở, tim đập thình thịch. Nhưng không ngờ, con thỏ khổng lồ với cặp mắt tinh và đôi tai rất thính đã đánh hơi được có thứ gì đó đang theo dõi mình. Nó ngẩng đầu lên, mũi hít hít không khí, đôi tai xoay về phía tảng đá nơi 4 người đang ẩn nấp. Rồi nó bỏ luôn con mồi vừa săn được, lao tới tảng đá với tốc độ đáng sợ. Con thỏ đến gần tảng đá, đi xung quanh, đánh hơi và tìm kiếm. Mũi nó hít mạnh, cố gắng xác định chính xác vị trí của những kẻ xâm nhập. 4 người Homo habilis co rúm sau tảng đá, tay siết chặt giáo, cơ thể run lên vì sợ hãi. Họ có thể nghe thấy tiếng thở nặng nề của con thú, tiếng chân của nó cào xuống đất. Cuối cùng, 4 người biết rằng không thể ẩn nấp mãi được. Con thỏ sẽ tìm ra họ sớm hay muộn. Họ trao đổi ánh mắt nhanh chóng và đồng loạt lao ra, bỏ chạy hết tốc lực. Con thỏ khổng lồ nhìn thấy 4 bóng người đang chạy, lập tức đuổi theo. Cuộc rượt đuổi sinh tử bắt đầu ngay lập tức. Con thỏ với những bước nhảy khổng lồ vừa chạy vừa đuổi theo 4 người. Mỗi bước nhảy của nó dài có thể 4-5 mét, tạo nên tiếng động như sấm rền vang trên thảo nguyên. 4 người chạy hết sức, chân đạp mạnh xuống đất, hơi thở dồn dập. Nhưng con thỏ chạy rất nhanh, nhanh hơn nhiều so với sức người. Chỉ sau một lúc ngắn, nó đã đuổi kịp và thậm chí chặn đầu được 4 người. Con thỏ khổng lồ đứng chắn ngang đường, đôi mắt đỏ ngầu nhìn thẳng vào 4 người, hàm răng lộ ra đầy đe dọa. Biết rằng không thể chạy thoát được nữa, 4 người liền dừng lại và quyết định chiến đấu. Đây là lúc mà bản năng sinh tồn của tổ tiên loài người bùng lên mạnh mẽ nhất. Họ giương giáo lên, tạo thành một đội hình phòng thủ, sẵn sàng đối đầu với con quái vật trước mặt. Con thỏ lao tới, móng vuốt sắc nhọn vung lên. 4 người tránh né và dùng giáo đâm lại. Một cuộc chiến quyết liệt bắt đầu. Họ phối hợp với nhau, một người thu hút sự chú ý, 3 người khác tấn công từ các phía. Giáo của họ đâm vào thân con thỏ, làm nó gầm lên đau đớn. Cuộc chiến kéo dài, cả hai bên đều bị thương. Một người Homo habilis bị móng vuốt của con thỏ cào vào vai, máu chảy ướt áo da thú. Nhưng con thỏ cũng không tốt hơn, nhiều vết thương từ các mũi giáo đã làm nó yếu đi. Máu đỏ thẫm chảy từ những vết thương trên cơ thể to lớn của nó. Sau một lúc chiến đấu, con thỏ khổng lồ nhận ra rằng những con người nhỏ bé này không phải là mồi dễ dàng. Nó bị thương nặng, mất nhiều máu và bắt đầu cảm thấy mệt mỏi. 4 người nhận ra đây là cơ hội để chạy thoát. Họ không chần chừ, quay đầu và bỏ chạy với tốc lực cuối cùng còn lại. Con thỏ do bị thương nặng chỉ có thể gầm lên giận dữ, nhưng không còn sức lực để đuổi theo nữa. Nó đứng tại chỗ, nhìn theo 4 bóng người đang chạy xa dần, rồi quay lại để liếm vết thương của mình. 4 người chạy một mạch cho đến khi thấy an toàn,
rồi dừng lại bên một cái cây to để nghỉ mệt. Họ ngồi sụp xuống dưới bóng cây, thở hổn hển, mồ hôi ướt đẫm cả người. Họ kiểm tra vết thương của nhau, dùng lá cây để băng bó sơ sài. May mắn là không ai bị thương quá nặng. Họ đã sống sót qua một cuộc chạm trán với một trong những sinh vật nguy hiểm nhất của thời tiền sử. Sau một lúc nghỉ mệt và lấy lại sức, 4 người biết họ vẫn phải tiếp tục tìm kiếm thức ăn. Bụng họ vẫn đói và ngày vẫn còn dài. Họ đứng dậy, cầm lại giáo và lại lên đường. Lần này họ đi cẩn thận hơn, tránh xa những khu vực có thể có những sinh vật nguy hiểm. Đi được một đoạn, họ phát hiện một cái cây đang nhỏ mật. Những giọt mật vàng trong nhỏ xuống từ thân cây, tạo thành một vệt sáng bóng. 4 người tiến lại gần, tò mò quan sát. Một người thận trọng chạm tay vào giọt mật, đưa lên mũi ngửi, rồi nếm thử. Vị ngọt của mật lan tỏa trong miệng khiến anh ta mỉm cười. Biết rằng đây là thứ có thể ăn được và rất bổ dưỡng, 4 người cùng nhau ăn mật cây. Họ dùng tay hứng những giọt mật, liếm cho sạch. Họ cũng hái những lá non của cây để ăn kèm, giúp nốt bụng và chuẩn bị năng lượng cho cuộc hành trình tiếp theo đi tìm thức ăn. Mặc dù ngày hôm nay đầy nguy hiểm và gian nan, nhưng họ vẫn sống sót. Họ đã học được bài học quý giá về sự cảnh giác và tinh thần chiến đấu để bảo vệ mạng sống. Và họ biết rằng chỉ cần còn đoàn kết và không bao giờ bỏ cuộc, họ sẽ luôn tìm được cách để sinh tồn trên thảo nguyên hoang dã này. Đó chính là câu chuyện về một ngày đầy thử thách của tổ tiên loài người. Một bài học về lòng dũng cảm, sự đoàn kết và ý chí sống mãnh liệt trước những nguy hiểm chết người. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn, ánh bình minh nhẹ nhàng xua tan màn đêm, mang theo hy vọng về một ngày săn bắn thành công. Bầu trời trong xanh, không khí mát mẻ, những giọt sương còn đọng trên lá cỏ long lanh như ngọc. 4 người Homo habilis, những tổ tiên dũng cảm của chúng ta, đứng trước một hang động lớn, mắt dò xét. Hang động tối tăm, sâu thẳm, không ai biết bên trong ẩn chứa điều gì. 4 người trao đổi ánh mắt, chuẩn bị bước vào. Nhưng bất ngờ, một tiếng kêu khủng khiếp vang lên từ sâu trong hang. Tiếng kêu sắc nhọn xé toạc không gian yên tĩnh của buổi sáng. Bụi đất bay mù mịt từ cửa hang. Và rồi, từ trong bóng tối, một bóng đen khổng lồ lao ra. Một con chim cổ đại khổng lồ xuất hiện với vẻ uy nghiêm và đáng sợ. Mỏ cong sắc nhọn như móc câu, đôi chân mạnh mẽ với móng vuốt dài và sắc. 4 người sững người. Họ giật mình và đồng loạt quay đầu bỏ chạy. Con chim khổng lồ gầm lên và lao tới. 4 người chạy hết tốc lực, chân đạp mạnh xuống đất, tim đập như trống, hơi thở dồn dập. Họ chạy không dám ngoảnh đầu lại. Chạy thẳng một mạch, họ đến bờ một con suối lớn. Không còn lựa chọn nào khác, 4 người lập tức nhảy xuống suối. Nước lạnh tạt vào người. Họ bơi hết sức mình theo dòng nước chảy xiết. Con chim khổng lồ dừng lại bờ suối, chỉ đứng nhìn theo, không dám xuống nước. 4 người bơi theo dòng suối, nước cuốn họ đi nhanh hơn.
Họ cố gắng giữ thăng bằng, tránh những tảng đá nhô lên. Và rồi, một âm thanh đáng sợ vang lên, tiếng nước đổ ầm ầm. Phía trước là một thác nước lớn. 4 người kịp nhận ra thì đã quá muộn. Họ rơi xuống thác trong tiếng kêu thất thanh. Cơ thể quay cuồng trong không khí, rồi đâm mạnh xuống dòng nước bên dưới. Nước sủi bọt, xoáy tròn, cuốn họ xuống sâu. Họ vùng vẫy, cố gắng nổi lên, phổi gần như không còn không khí. Sau một hồi vật lộn với dòng nước, 4 người cuối cùng cũng bơi được lên mặt nước. Họ bơi về phía bờ, kiệt sức nhưng vẫn cố gắng. Tay bám vào cỏ, họ kéo mình lên bờ và nằm sụp xuống, thở hổn hển. Nước chảy từ quần áo ướt sũng, cơ thể run lên vì lạnh và mệt mỏi. Họ nằm im một lúc lâu, lấy lại hơi thở và sức lực. Biết rằng mình đã thoát khỏi con vật khổng lồ, một chút nhẹ nhõm lẫn với nỗi sợ hãi còn đọng lại. Nhưng rồi, khi sức lực hồi phục, một cảm xúc khác dần nổi lên, tức giận. Một người trong 4 đứng dậy, mắt ánh lên quyết tâm. Anh ra hiệu cho 3 người kia. Họ sẽ không chạy trốn nữa. Họ sẽ quay lại trả thù con chim khổng lồ đó. 4 người quyết định thận trọng quay lại khu vực hang động, nhưng lần này với một kế hoạch. Họ núp sau những bụi cây, quan sát con chim khổng lồ từ xa. Con chim đã bình tĩnh lại, đang đi dọc bờ suối, mỏ cong xuống nước. Nó bắt cá, những con cá trê lớn, và mang về hang động của mình. 4 người nhìn nhau, một ý tưởng manh nha. Họ lặng lẽ rút lui, đi sâu vào rừng gần đó. Họ cần một cái bẫy. Một cái bẫy đủ lớn để bắt được con chim khổng lồ. Họ vào rừng chặt tre, những cây tre to, già, cứng như sắt. Họ dùng rìu đá chặt từng cây, mồ hôi chảy ròng ròng, nhưng không ai ngừng nghỉ. Họ chặt, gọt, uốn những cây tre thành những thanh dài. Rồi họ dùng dây leo bện chặt, tạo thành một cái lồng lớn. Mất gần cả ngày, một cái lồng giam hình chữ nhật cao gần 2 mét cuối cùng thành hình. Họ khiêng cái lồng về gần hang động, đặt ở một vị trí chiến lược. Một người nhanh nhẹn trèo lên cây gần đó, tay cầm sợi dây đã buộc vào nắp lồng, chuẩn bị để giật dây đóng lồng lại. Một người khác lấy một miếng thịt cá trê mà họ đã chuẩn bị sẵn, đặt vào giữa lồng. Mùi thịt tươi sẽ thu hút con chim. Một người tình nguyện làm mồi nhử. Anh cầm một miếng thịt khác, chạy về phía hang động, la hét để thu hút sự chú ý của con chim. Không lâu sau, con chim khổng lồ xuất hiện từ hang, mắt nhìn thẳng vào người đàn ông đang chạy. Nó gầm lên và lao theo với tốc độ kinh hoàng. Người đàn ông chạy hết sức, trái tim đập thình thịch. Con chim gần đến gần hơn, mỏ sắc há to. Và rồi, trong một khoảnh khắc, con chim vung mỏ đánh trúng người đàn ông. Anh bị hất văng ra, đầu đập mạnh vào đất, ngất xỉu. Nhưng may mắn, con chim không tấn công tiếp. Nó đánh hơi và phát hiện mùi thịt cá, mùi thơm quen thuộc từ cái lồng gần đó. Con chim quên người đàn ông nằm bất tỉnh, tiến thẳng đến cái lồng. Nó thò đầu vào, nhìn miếng thịt bên trong. Rồi nó bước vào lồng, mỏ cắn lấy miếng thịt. Đúng lúc đó, người trên cây giật mạnh dây. Nắp lồng đóng sầm lại, nhốt chặt con chim bên trong. Con chim gầm lên giận dữ, vùng vẫy, nhưng lồng tre chắc chắn, không vỡ. 3 người còn lại lập tức chạy đến người bạn bị ngất. Họ lay, gọi, vỗ nhẹ vào mặt anh ta. Máu chảy từ vết thương ở đầu. Họ dùng lá cây băng bó, cố gắng sơ cứu. Nhưng sau một lúc cố gắng, họ nhận ra anh ta không còn thở nữa. Một người trong 3 cúi đầu, nắm chặt tay người bạn đã khuất. Nước mắt rơi xuống đất. Họ đã mất một người bạn, một anh em. Cơn tức giận bùng lên dữ dội. 3 người đứng dậy, mắt đỏ ngầu, tay nắm chặt dao nhọn. Họ đi thẳng đến cái lồng, nhìn con chim khổng lồ đang vùng vẫy bên trong. Không nói lời nào, 3 người dùng dao đá đâm xuyên qua khe lồng, tấn công con chim. Con chim kêu lên đau đớn, cố gắng chống trả nhưng bị nhốt chặt. Cuộc báo thù diễn ra nhanh chóng và dữ dội. Khi mọi thứ kết thúc, 3 người ngồi sụp xuống, mệt mỏi và đau buồn. Họ đã trả thù, nhưng không thể mang người bạn trở lại. Họ đào một cái mộ đơn sơ dưới gốc cây lớn, đặt người bạn xuống, phủ đất lên.
Họ đặt những viên đá tròn quanh mộ và cắm một cây gậy làm dấu. 3 người đứng bên mộ, im lặng trong giây phút tiễn đưa. Mặt trời đã lặn, bóng tối bao trùm thảo nguyên. Họ biết rằng ngày mai vẫn phải tiếp tục, nhưng hôm nay họ đã mất đi một phần của chính mình. Đó là câu chuyện về lòng dũng cảm, tình bạn và cả nỗi đau mất mát của tổ tiên loài người. Một bài học về sự hy sinh và tinh thần đoàn kết đã tạo nên chúng ta ngày hôm nay. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa, khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy, để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên châu Phi rộng lớn. Ánh bình minh len lỏi qua những đốm lửa vẫn còn âm ỉ sau một đêm dài, chiếu rọi lên 5 dáng người đang say ngủ. Họ là những người Homo habilis, tổ tiên xa xưa của chúng ta. Những người đã sống sót qua một đêm nữa trên vùng đất hoang dã đầy dãy hiểm nguy. Họ lần lượt thức dậy, vươn vai, duỗi những cơ bắp mệt mỏi. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió xào xạc qua những lùm cỏ cao tạo nên một bản giao hưởng quen thuộc, báo hiệu một cuộc hành trình mới lại bắt đầu. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất, và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại thôi thúc họ lên đường. 5 người đi dọc theo một con đường mòn quen thuộc, một lối đi được tạo nên bởi vô số dấu chân của các sinh vật đã đi qua. Đây là con đường của sự sống, dẫn đến những đồng cỏ và nguồn nước, nhưng cũng là con đường của hiểm nguy, nơi những kẻ săn mồi thường rình rập. Họ đi khá xa, đôi chân trần đã quen với mặt đất khô cằn, đôi mắt không ngừng quét khắp nơi, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu nào của con mồi. Bất ngờ, người đi đầu giơ tay ra hiệu. Cả nhóm lập tức dừng lại, cúi thấp người. Trên nền đất ẩm, những dấu chân lớn bất thường in lại một cách rõ rệt. Dấu chân lún sâu, cho thấy trọng lượng khổng lồ của con vật, và chúng vẫn còn rất mới. Một sự phấn khích xen lẫn căng thẳng dâng lên trong họ. Đây là dấu chân của một con mồi lớn, một cơ hội để có được nguồn thức ăn dồi dào cho nhiều ngày. Họ quyết định lần theo dấu chân đó. Họ di chuyển một cách thận trọng, cố gắng không gây ra tiếng động. Dấu chân dẫn họ qua những lùm cây, tiến vào một khu vực thưa thớt hơn. Và rồi, họ nhìn thấy nó. Một con tê giác cổ đại khổng lồ đang một mình gặm cỏ. Nó to lớn hơn bất kỳ con tê giác nào họ từng thấy, với lớp da dày như một tấm áo giáp và chiếc sừng uy nghi, sắc nhọn trên mũi. Đó là một sinh vật của sức mạnh nguyên thủy, một ngọn núi di động. 5 người nhanh chóng ẩn mình sau một rặng đá lớn. Họ nhìn nhau, một cuộc thảo luận không lời diễn ra. Con mồi này quá lớn, quá nguy hiểm, nhưng nếu thành công, phần thưởng sẽ vô cùng xứng đáng. Lòng dũng cảm và cơn đói đã chiến thắng sự sợ hãi. Họ quyết định chọn con mồi này. Họ lặng lẽ rút lui, đi đến một bãi đá quậy gần đó mà họ đã từng đi qua. Công việc chế tác vũ khí bắt đầu. Họ dùng một viên đá lớn làm đe và một viên đá khác làm búa. Họ ghè đẽo một cách có chủ đích, tạo ra những nhát vỡ sắc lẹm, dần dần định hình viên đá thành những mũi giáo nhọn hoắt. Tiếng đá va vào nhau lách cách, vang vọng trong không gian tĩnh lặng, âm thanh của trí tuệ và sự tiến bộ. Sau khi đã có những mũi giáo đá ưng ý, họ dùng những sợi dây leo bền chắc để buộc chặt chúng vào đầu những cây gậy thẳng, tạo ra những ngọn giáo đá hoàn chỉnh, một bước đột phá về công nghệ săn bắn. Với vũ khí mới trong tay, sự tự tin của họ tăng lên. Họ lại lặng lẽ theo dấu của con tê giác. Nó vẫn đang gặm cỏ, không hề hay biết về mối nguy hiểm đang rình rập. 5 người ẩn mình sau những tảng đá lớn, chờ đợi thời cơ. Và rồi, người trưởng nhóm phát ra một tiếng hét lớn, tín hiệu tấn công. Cả 5 người đồng loạt lao ra. Con tê giác giật mình, ngẩng đầu lên trong sự ngạc nhiên và giận dữ.
5 người Homo habilis với những ngọn giáo đá trên tay đã bao vây nó. Họ phóng những ngọn giáo đầu tiên. Một vài mũi giáo trượt đi, nhưng một mũi đã cắm vào phần da mềm ở vai con tê giác. Con vật khổng lồ giống lên một tiếng đau đớn và giận dữ. Nó quay cuồng, dùng chiếc sừng của mình húc mạnh về phía những kẻ tấn công. Cuộc chiến khốc liệt bắt đầu. 5 người di chuyển linh hoạt, né tránh những cú húc chết người của con tê giác, đồng thời liên tục tìm cơ hội để đâm những ngọn giáo vào các điểm yếu của nó. Nhưng lớp da của con tê giác quá dày. Những ngọn giáo đá, dù sắc bén hơn, vẫn gặp khó khăn để xuyên qua lớp áo giáp tự nhiên đó. Sau một lúc chiến đấu, họ bắt đầu nhận ra một sự thật phũ phàng. Họ không phải là đối thủ của con mồi to lớn này. Một quyết định khó khăn, rút lui. Nhưng con tê giác không bỏ qua. Bị tấn công và bị thương, nó đã trở nên điên cuồng. Nó đuổi theo sau 5 người. Một cuộc rượt đuổi kinh hoàng bắt đầu. Tiếng chân của con tê giác dậm trên mặt đất, tạo ra âm thanh như động đất. Họ chạy bán sống bán chết, dùng hết sức lực còn lại. Tim đập như muốn vỡ tung khỏi lồng ngực. Khi đang chạy, họ thấy một con suối lớn ở phía trước. Một ý nghĩ lóe lên. Họ quyết định chạy thẳng ra con suối. Khi đến bờ suối, không một chút do dự, cả 5 người cùng lặn xuống dòng nước mát lạnh, ẩn mình dưới những tảng đá ngầm. Họ nín thở, lắng nghe. Con tê giác chạy đến bờ suối. Nó đứng đó, khịt mũi, tìm kiếm. Không thấy bóng dáng kẻ thù đâu. Và có lẽ bản năng không thích nước đã ngăn nó lại. Con tê giác gầm lên một tiếng cuối cùng rồi quay đầu bỏ đi. Dưới dòng nước, 5 người chờ đợi cho đến khi chắc chắn rằng con quái vật đã đi xa. Họ từ từ trồi lên, ướt sũng và run rẩy vì lạnh và sợ hãi. Họ đã sống sót. Mọi người lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn, nhưng lần này trong sự im lặng. Cuộc đi săn đã thất bại. Vũ khí mới của họ đã không đủ mạnh. Họ đã mất rất nhiều sức lực và suýt mất cả mạng sống. Đi được một đoạn khá xa, khi mặt trời đã bắt đầu ngả về phía tây, họ quyết định nghỉ lại tại một gốc cây lớn. Họ mệt mỏi ngồi bệt xuống đất. Họ biết hôm nay cuộc đi săn của họ đã thất bại hoàn toàn. Họ đã học được một bài học đắt giá về sự khiêm tốn trước sức mạnh của thiên nhiên. Con tê giác, với lớp da dày và sức khỏe phi thường, là một đối thủ mà họ chưa thể chinh phục. Bên đống lửa nhỏ, không có thịt nướng, chỉ có vài loại củ và rễ cây mà họ tìm được trên đường về. Nhưng họ vẫn còn sống, vẫn còn bên nhau. Thất bại của ngày hôm nay không làm họ nản lòng. Nó sẽ trở thành kinh nghiệm, là động lực để họ tiếp tục cải tiến công cụ, hoàn thiện chiến thuật săn bắn. Đó chính là quá trình tiến hóa, một hành trình dài được xây dựng từ vô số những thất bại và những bài học sinh tồn như thế này. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ánh sáng bừng lên, xua tan màn đêm cuối cùng trên thảo nguyên rộng lớn. Những tiếng chim kêu ríu rít từ xa vang vọng, báo hiệu một ngày mới lại bắt đầu, một ngày đầy nắng và những cuộc đấu tranh sinh tồn không ngừng nghỉ. Từ một túp lều đơn sơ được dựng tạm bằng cành cây và lá, 5 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta, lần lượt bước ra. Họ vươn vai, duỗi những cơ bắp mệt mỏi sau một đêm dài cảnh giác, chào đón ánh bình minh với một ý chí sống còn mãnh liệt.
Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói thúc giục họ và cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 5 người quyết định đi thẳng ra con suối gần đó để uống nước và rửa mặt. Dòng nước mát lạnh là thứ xa xỉ đầu tiên trong ngày, giúp họ xua tan cơn buồn ngủ và làm tỉnh táo tinh thần trước một chặng đường dài đầy bất trắc. Họ quỳ xuống, vục mặt vào dòng nước trong vắt, uống từng ngụm lớn để làm dịu cơn khát đã tích tụ qua đêm. Khi đang chuẩn bị đứng dậy, một người trong nhóm bất ngờ khựng lại. Tay anh ta chỉ về phía một bãi cát ven bờ. Một tổ trứng lớn, được ngụy trang sơ sài bằng lá cây, đập vào mắt họ. Những quả trứng to, vỏ sần sùi, màu trắng đục. 5 người cẩn thận tiến lại gần. Họ nhận ra ngay, đây là trứng của cá sấu, một trong những kẻ săn mồi đáng sợ nhất của vùng sông nước này. Nhưng đối với họ lúc này, đó không phải là mối nguy hiểm, mà là một bữa ăn. Một bữa ăn đầy may mắn. Không một chút do dự, 5 người mỗi người lấy một quả. Họ dùng đá đập vỡ lớp vỏ cứng và ăn luôn tại chỗ. Lòng trứng tanh nồng nhưng béo ngậy và đầy dinh dưỡng trôi xuống cổ họng, mang lại nguồn năng lượng tức thì. Đó là một bữa sáng thịnh soạn, một khởi đầu đầy hứa hẹn cho cuộc hành trình tìm kiếm thức ăn. Ăn xong, 5 người ngồi trên bờ sông để nghỉ ngơi, tận hưởng cảm giác no bụng hiếm hoi. Họ cười đùa, dùng những cử chỉ đơn giản để chia sẻ niềm vui. Mặt nước tĩnh lặng, ánh nắng chiếu xuống lấp lánh, một khung cảnh tưởng chừng như yên bình. Nhưng sự yên bình đó bị phá vỡ trong chớp mắt. Bất ngờ, từ dưới dòng nước, một con cá sấu khổng lồ lao lên bờ với tốc độ kinh hoàng. Nó dài hơn 5 mét, hàm răng sắc nhọn mở to, đôi mắt đỏ ngầu vì giận dữ. Đó chính là con cá sấu mẹ, trở về và phát hiện ra tổ trứng của mình đã bị cướp phá. Cơn thịnh nộ của nó trút lên 5 người. Nó tấn công họ, cái đuôi mạnh mẽ quật vào không khí, tạo ra tiếng vun vút đáng sợ. 5 người vội vàng đứng dậy, cầm gậy và đá để chống trả. Nhưng cuộc chiến nhanh chóng trở nên không cân sức. Da cá sấu dày như áo giáp, sức mạnh của nó là không thể cản phá. Sau một lúc chống trả quyết liệt, họ biết mình không phải là đối thủ của con quái vật này. Tiếp tục ở lại chỉ có con đường chết. Trưởng nhóm ra hiệu và cả 5 người đồng loạt quay đầu bỏ chạy. Họ chạy thục mạng vào sâu trong thảo nguyên, bỏ lại sau lưng tiếng gầm gừ giận dữ của con cá sấu. Chạy được một đoạn khá xa, khi đã chắc chắn con cá sấu không đuổi theo, họ mới dám dừng lại, thở hổn hển. Mồ hôi và nỗi sợ hãi túa ra. Bữa sáng no đủ đã phải trả một cái giá quá đắt. Khi đang lấy lại hơi, một người trong nhóm chú ý đến một bụi hoa dại gần đó. Rất nhiều ong đang vo ve, hút mật từ những bông hoa. Một ý nghĩ lóe lên. Có ong, ắt có mật. Họ quyết định đi theo dấu những con ong. Họ lặng lẽ di chuyển, quan sát đường bay của chúng. Và không lâu sau, họ đã tìm thấy thứ mình muốn. Một tổ ong lớn nằm trong một khúc cây khô rỗng ruột. Những tảng mật vàng óng ả, nhỏ từng giọt ngọt ngào. Sau khi xua đuổi bầy ong bằng khói từ một bó cỏ khô, 5 người cẩn thận lấy những tảng mật ra. Họ ngồi xuống, bẻ từng miếng mật, đưa lên miệng. Vị ngọt lịm của mật ong lan tỏa, xoa dịu thần kinh căng thẳng và bù đắp lại năng lượng đã mất. Đó là một món quà ngọt ngào của thiên nhiên sau một trải nghiệm kinh hoàng. Ăn mật xong, cảm thấy sức lực đã hồi phục, 5 người lại lên đường. Cuộc hành trình tìm kiếm thức ăn chính vẫn chưa kết thúc. Đi được một đoạn, họ ngồi xuống dưới một bóng cây, vừa nghỉ mệt vừa thảo luận cách tìm kiếm thức ăn hiệu quả hơn. Họ cần một con mồi lớn, chứ không thể chỉ trông chờ vào may mắn. Họ lại tiếp tục đi, đôi mắt không ngừng tìm kiếm dấu vết của những đàn thú lớn. Đi được một đoạn, họ thấy một cảnh tượng hùng vĩ. 2 con tê giác to lớn, với lớp da dày và chiếc sừng uy nghi trên mũi, đang cạ sừng vào một cái cây to. Chúng đang đánh dấu lãnh thổ, một hành động đầy sức mạnh nguyên thủy. 5 người vội vàng ẩn mình sau một tảng đá, nín thở quan sát. Nhưng bất ngờ, một trong 2 con tê giác ngửi thấy hơi người. Nó dừng lại, đôi tai vểnh lên, rồi quay phát lại. Đôi mắt nhỏ của nó nhìn thẳng vào nơi họ đang ẩn nấp. Và rồi, không một lời cảnh báo, nó bắt đầu lao tới, kéo theo cả con còn lại.
5 người hoảng hốt. Họ không có thời gian để suy nghĩ. Họ chỉ biết chạy. Một cuộc rượt đuổi kinh hoàng lại bắt đầu. Tiếng chân của hai con tê giác dậm trên mặt đất tạo ra âm thanh như động đất. Bụi bay mù mịt sau lưng họ. Họ chạy sống bán chết, dùng hết sức lực còn lại. Tim đập như muốn vỡ tung khỏi lồng ngực. Họ chạy qua những bụi cây, nhảy qua những khe đá, chỉ mong thoát khỏi hai gã khổng lồ giận dữ. Chạy được một đoạn rất xa, khi phổi đã như muốn nổ tung, họ ngoái lại và thấy hai con tê giác đã bỏ cuộc. Có lẽ chúng đã ra khỏi lãnh thổ của mình. 5 người lảo đảo đi tới một cái cây to gần đó rồi đổ gục xuống. Họ nằm trên đất, thở dốc, cơ thể rã rời. Bụng họ vẫn còn no sau bữa sáng với trứng cá sấu và mật ong, nhưng tinh thần và thể xác thì đã kiệt quệ. Một ngày trôi qua với quá nhiều biến động. Một bữa ăn may mắn, một cuộc tấn công chết người, một món quà ngọt ngào và một cuộc rượt đuổi kinh hoàng. Họ quyết định sẽ không đi đâu nữa. Hôm nay họ sẽ nghỉ ngơi tại gốc cây này. Họ cần thời gian để hồi phục, để lấy lại sức lực cho ngày mai. Bởi vì họ biết, trên thảo nguyên này, ngày mai sẽ lại là một cuộc hành trình mới, một cuộc đấu tranh mới. Đó là một ngày bình thường trong cuộc đời của Homo habilis. Một ngày mà may mắn, trí tuệ và lòng dũng cảm đã đan xen vào nhau để dệt nên tấm thảm vĩ đại của sự sống còn, một di sản đã được truyền lại cho chính chúng ta ngày hôm nay. Hàng triệu năm trước, kẻ thù đáng sợ nhất của loài người không chỉ là thú săn mồi, mà là chính mặt đất và dòng nước dưới chân họ. Chỉ sau một đêm, cơn lũ quét đã nhấn chìm tất cả, xóa sổ nơi trú ẩn, cuốn trôi nguồn thức ăn, biến thung lũng quen thuộc thành bãi tha ma của xác chết và bùn lầy. Nhưng ác mộng thực sự mới chỉ bắt đầu. Từ dưới lớp bùn ướt lạnh, những con bò cạp cổ đại khổng lồ trườn lên, mang theo nọc độc và bộ càng đủ nghiền nát xương người. Bị kẹt giữa lũ dữ và quái vật, tổ tiên chúng ta buộc phải nghĩ khác, sống khác, leo lên những mỏm đá treo leo, tận dụng xác cây trôi, moi từng con ấu trùng từ gỗ mục để cầm hơi, rồi dồn hết can đảm để lập bẫy, phản công loài bọ cạp khổng lồ ngay trên vùng đất đang chết. Trong video này, bạn sẽ chứng kiến toàn bộ, từ khoảnh khắc con người bị lũ nuốt chửng cho đến khi họ đứng lên, dùng trí tuệ để biến chính thiên tai và quái vật thành bản đạp sinh tồn. Nếu bạn đủ can đảm để nhìn thẳng vào những ngày đen tối nhất của loài người, hãy cùng mình bắt đầu video.
tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn. Ánh bình minh dịu dàng chiếu rọi qua những tầng mây mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa. Không khí trong lành, gió nhẹ nhàng mang theo mùi hương của cỏ dại và hơi sương mai còn vương vấn trên từng ngọn cỏ. Tiếng chim hót vang vọng từ xa, báo hiệu một ngày mới đầy hứa hẹn. Từ một túp lều nhỏ làm bằng cành cây và lá khô, 4 bóng người từ từ bước ra, duỗi người sau một đêm nghỉ ngơi. Đó là 4 người Homo habilis, những tổ tiên xa xưa của chúng ta. Những con người đầu tiên biết sử dụng công cụ đá và sống theo nhóm để sinh tồn giữa thiên nhiên đầy nguy hiểm. Họ có thân hình nhỏ bé, khoảng 1m30, da rám nắng sạm màu, nhưng trong đôi mắt luôn tỏa ra ánh sáng của trí tuệ và sự cảnh giác. Bàn tay thô ráp của họ đã quen với việc cầm nắm những viên đá sắc, những chiếc gậy gỗ, vũ khí thô sơ nhưng quan trọng để tự vệ. Hôm nay, như mọi ngày khác trong cuộc đời sinh tồn khắc nghiệt của họ, 4 người Homo habilis lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn. Đó là nhiệm vụ quan trọng nhất, quyết định sự sống còn của cả nhóm trong thế giới tiền sử đầy thử thách này. Họ không có lựa chọn nào khác, không tìm được thức ăn đồng nghĩa với cái chết. 4 người bước đi nhẹ nhàng nhưng vững chãi trên mặt đất còn ẩm ướt, mắt nhìn khắp nơi, quan sát từng chi tiết nhỏ nhất. Họ tìm kiếm những quả mọng, rễ cây, côn trùng, hoặc nếu may mắn, một con thú nhỏ nào đó để săn bắt. Mỗi bước chân in sâu trên mặt đất mềm, để lại dấu vết của sự sống, của ý chí sinh tồn bền bỉ. Họ đi qua những bụi cỏ cao, băng qua những mảng đất khô nứt nẻ, len lỏi giữa những tảng đá lớn. Ánh nắng dần lên cao, những giọt mồ hôi bắt đầu lăn trên trán họ. Tiếng thở đều đặn, từng bước chân không ngừng nghỉ. Họ biết rằng phải kiên trì, phải tìm được thức ăn. Đi được một đoạn khá xa, bất ngờ họ phát hiện một con suối cạn nước gần đó. Đó là một dòng suối nhỏ đã gần như khô cạn do mùa khô kéo dài. Chỉ còn lại những vũng nước nhỏ nằm rải rác trong lòng suối đầy bùn và đá. 4 người dừng lại, nhìn nhau với ánh mắt tò mò. Đây có thể là một cơ hội tốt. 4 người quyết định đi dọc theo con suối cạn này, mắt dò xét từng vũng nước, từng khe đá. Họ bước cẩn thận trên nền suối trơn trượt, tay cầm chặt gậy để giữ thăng bằng. Ánh nắng chiếu xuống lòng suối, làm lấp lánh những mảng nước còn sót lại. Và rồi, một người trong 4 bất ngờ dừng lại, tay chỉ xuống mặt đất. Bùn ướt đầy những dấu vết kỳ lạ, những vết lượn sóng, những rãnh nhỏ dài. Đó là dấu vết của cá và lươn đã bò qua. 4 người hào hứng, ánh mắt sáng lên với hy vọng. Họ bắt đầu đi theo những dấu vết này, cúi thấp người để quan sát kỹ hơn. Dấu vết dẫn họ đến một vũng nước lớn hơn, nơi còn khá nhiều nước đọng lại. Và ở đó, 4 người không thể tin vào mắt mình. Trong vũng nước, rất nhiều con lươn to đang bơi lội, vùng vẫy trong không gian chật hẹp. Chúng bị mắc kẹt khi nước suối cạn, không thể quay về dòng chính. Những con lươn dài, to, màu xám đen, da trơn bóng. Đây là một nguồn thức ăn tuyệt vời. 4 người không chần chừ, họ lập tức xuống tay bắt lươn. Công việc không dễ dàng, lươn trơn, nhanh và vùng vẫy mạnh. Nhưng 4 người có kinh nghiệm. Họ dùng tay chụp nhanh, giữ chặt, không để lươn tuột khỏi tay. Một người bắt được con đầu tiên, một con lươn to bằng cánh tay.
nặng có lẽ 2 kg. Anh ta hét lên vui sướng, giơ cao chiến lợi phẩm. Ba người kia cười vang, động viên và cũng cố gắng hơn. Dần dần, mỗi người đều bắt được một con lươn to. 4 con lươn vùng vẫy trong tay họ, cố gắng thoát ra nhưng vô ích. 4 người cười đùa với nhau, khuôn mặt rạng rỡ với niềm vui của thành công. Họ biết rằng hôm nay sẽ có một bữa ăn thịnh soạn. Rồi họ cầm chặt chiến lợi phẩm quý giá, cùng nhau quay về phía một gốc cây to gần đó mà họ đã nhìn thấy lúc đi qua. Cây to với tán lá rộng, tạo bóng mát mát mẻ, nơi lý tưởng để họ dừng chân và chuẩn bị bữa ăn. Họ đặt lươn xuống đất, tạm thời trói chúng lại bằng dây cỏ để không bị trốn. Một người đề xuất rằng họ nên ra bờ suối có nước để sơ chế thịt lươn. Đó là ý tưởng tốt, nước sạch sẽ giúp làm sạch thịt. 4 người mang lươn đến một đoạn suối gần đó, vẫn còn nước chảy trong vắt. Tại đây, họ bắt đầu sơ chế. Họ dùng dao đá sắc bén để mổ lươn, lấy thịt, bỏ phần nội tạng. Công việc tỉ mỉ, tay họ điêu luyện, cho thấy đây không phải lần đầu tiên họ làm việc này. Máu lươn chảy ra, hòa vào dòng nước trong. Họ rửa sạch thịt để ráo nước. Sau khi sơ chế xong, họ mang thịt lươn trở lại gốc cây to. Bây giờ là lúc chuẩn bị lửa. Một người tình nguyện đi tìm củi. Anh ta đi vào rừng gần đó, nhặt những cành cây khô, những khúc gỗ chết nằm rải rác trên mặt đất. 2 người khác cũng giúp đỡ, cùng nhau thu thập đủ củi cho một bữa nướng. Họ chất củi thành một đống gọn gàng, dựng thành hình tháp để lửa dễ cháy. Người thứ tư lấy ra 2 viên đá lửa, bắt đầu cọ sát với nhau. Tia lửa bắn ra, rơi xuống mồi khô, lá khô, cỏ khô. Khói bốc lên, tia lửa nhỏ xuất hiện, rồi bùng cháy thành ngọn lửa lớn. 4 người vui mừng. Lửa là sự sống, là hy vọng, là bữa ăn ngon. Ngọn lửa bập bùng cháy đỏ, than hồng dần hình thành. Họ lấy những que tre đã chốt nhọn, xiên thịt lươn vào và đặt nghiêng lên bếp lửa. Mỡ lươn bắt đầu nhỏ xuống than, tạo nên tiếng xèo xèo và mùi thơm ngào ngạt. Mùi thịt nướng lan tỏa khắp không gian, làm 4 người cảm thấy đói bụng hơn bao giờ hết. Họ quay xiên từ từ, cẩn thận để thịt chín đều mà không bị cháy. Da lươn dần chuyển màu vàng nâu, bốc khói thơm phức. Họ ngồi quanh bếp lửa, mắt dõi theo từng chuyển động của xiên thịt, chờ đợi với sự háo hức. Cuối cùng, thịt lươn chín hoàn hảo. 4 người Homo habilis bắt đầu bữa ăn. Họ ngồi quây quần dưới gốc cây to, bóng mát che phủ, gió mát thổi qua. Mỗi người cầm một xiên thịt nướng, nóng hổi, thơm lừng. Miếng thịt đầu tiên vào miệng, vị béo ngậy của lươn hòa quyện với vị khói của lửa củi, tạo nên một hương vị tuyệt vời. Họ ăn ngon lành, cười đùa vui vẻ với nhau. Họ dùng cử chỉ, âm thanh đơn giản để giao tiếp, chia sẻ niềm vui của bữa ăn. Khuôn mặt họ tươi tắn, mắt sáng lên với hạnh phúc giản dị. Họ ăn từ từ, thưởng thức từng miếng, biết ơn thiên nhiên đã ban tặng cho họ món quà này. Trong thế giới tiền sử khắc nghiệt, mỗi bữa ăn no là một phép màu, một chiến thắng nhỏ trước những thử thách vô tận. Khi bữa ăn sắp kết thúc, một người đề xuất rằng họ nên giữ lại một ít thịt để dành cho tối. Đó là ý tưởng khôn ngoan. Họ lấy một con lươn, cắt nhỏ, gói lại bằng lá cây và cất vào túi da. Như vậy tối về họ sẽ không phải đi tìm thức ăn trong bóng tối nguy hiểm. Sau bữa ăn, 4 người nằm dài dưới gốc cây, bụng no, tinh thần thoải mái. Họ nhìn lên bầu trời xanh qua những tán lá, nghe tiếng gió thổi và tiếng chim hót. Đây là một trong những khoảnh khắc hiếm hoi của sự yên bình trong cuộc sống đầy gian nan của họ. Họ biết rằng ngày mai sẽ lại có những thử thách mới, những cuộc săn mới, những nguy hiểm mới. Nhưng hôm nay họ đã thắng. Họ đã tìm được thức ăn, đã có một bữa ăn ngon. Và quan trọng hơn, họ vẫn còn sống, vẫn còn bên nhau. Đó chính là câu chuyện về một ngày săn bắn thành công của tổ tiên loài người. Một minh chứng cho sự thông minh, sự kiên trì, tinh thần đoàn kết và khả năng thích nghi đã tạo nên nền tảng cho sự phát triển của nhân loại ngày nay. Từ những bữa ăn giản dị như thế, từ những ngày tháng khắc nghiệt trên thảo nguyên cổ đại, tổ tiên chúng ta đã dần dần tiến hóa, học hỏi và xây dựng nên nền văn minh mà chúng ta thấy hôm nay. Họ đã dạy cho chúng ta những bài học quý giá, không bao giờ bỏ cuộc trước khó khăn,
luôn đoàn kết cùng nhau và biết trân trọng những điều giản dị trong cuộc sống. Đó là di sản vô giá mà Homo habilis, những người đầu tiên trong hành trình tiến hóa của loài người, đã để lại cho chúng ta. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên châu Phi rộng lớn. Những tia nắng đầu tiên xuyên qua màn sương mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, đánh thức sự sống sau một đêm dài. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió xào xạc qua những lùm cỏ cao tạo nên một bản giao hưởng hoang dã của buổi bình minh. Từ một khu trại nhỏ được dựng tạm bằng cành cây và da thú, 4 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ vươn vai, hít thở không khí trong lành, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Nhưng họ không đơn độc. Bên cạnh họ, 3 sinh vật khác cũng đang duỗi mình, vẫy đuôi trong sự háo hức. Đó là 3 người bạn 4 chân, 3 chú chó đã được thuần hóa, những đồng minh trung thành trong cuộc đấu tranh sinh tồn khắc nghiệt. Mối quan hệ giữa người và chó, một trong những liên minh vĩ đại nhất trong lịch sử tự nhiên, đã bắt đầu nảy mầm từ chính những bộ tộc như thế này. Những chú chó không chỉ là bạn, chúng là đôi tai, là chiếc mũi, là những người thợ săn phụ trợ không thể thiếu. Hôm nay, như mọi ngày khác, cái đói là động lực lớn nhất. Cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. 4 người đàn ông và 3 chú chó chạy lon ton bên cạnh, thỉnh thoảng lại dừng lại, đánh hơi không khí. Họ đi khá xa, băng qua những đồng cỏ trải dài, vượt qua những con dốc thoai thoải. Mặt trời dần lên cao, cái nóng bắt đầu trở nên gay gắt. Bất ngờ, một trong 3 chú chó khựng lại, đôi tai vểnh lên, cơ thể căng ra. Nó lặng lẽ gầm gừ một tiếng nhỏ. Những người đàn ông lập tức hiểu ra tín hiệu. Họ cúi thấp người xuống, nấp sau một lùm cây và nhìn theo hướng chú chó đang cảnh báo. Trước mắt họ, cách đó không xa, là một đàn dê núi đang thong dong gặm cỏ. Cả đàn có khoảng hơn chục con, một nguồn thức ăn béo bở và đầy hứa hẹn. Trưởng nhóm ra hiệu bằng tay. Một kế hoạch nhanh chóng được hình thành trong im lặng. Họ từ từ tiến đến, di chuyển ngược chiều gió, để đàn dê không ngửi thấy hơi người. 3 chú chó, như hiểu ý chủ, cũng lặng lẽ bò theo, áp sát thân mình xuống mặt đất. Nhưng một con dê đầu đàn cảnh giác đã phát hiện ra sự chuyển động. Nó kêu lên một tiếng báo động, và ngay lập tức, cả đàn dê bỏ chạy. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. 4 người đàn ông và 3 chú chó lao lên với tốc độ tối đa. Đây là lúc sức mạnh của sự hợp tác được thể hiện rõ nhất. Những người đàn ông với sức bền của mình đuổi theo từ phía sau, trong khi 3 chú chó với tốc độ vượt trội chia làm 2 hướng, chạy vòng để chặn đầu đàn dê. Tiếng sủa vang dội, tiếng chân người dồn dập và tiếng móng dê hoảng loạn tạo nên một khung cảnh hỗn loạn nhưng đầy tính toán. Kế hoạch đã thành công. 3 chú chó đã chặn được đường chạy của đàn dê, dồn chúng vào một khu vực có nhiều đá tảng khiến chúng không thể chạy thoát. 4 người đàn ông nhanh chóng áp sát, tạo thành một vòng vây vững chắc. Đàn dê hoảng loạn, chạy vòng quanh trong tuyệt vọng. Trong sự hỗn loạn đó, 3 con dê yếu thế hơn đã bị tách ra khỏi đàn. Chúng bị bao vây hoàn toàn và không còn đường phản kháng. 3 người đàn ông nhanh chóng lao vào, dùng sức mạnh và kỹ năng để khống chế 3 con dê. Người còn lại, người trưởng nhóm, đứng ở ngoài, tay cầm giáo, cảnh giác quan sát mọi thứ xung quanh, đảm bảo không có kẻ săn mồi nào khác bị thu hút bởi cuộc đi săn. Sau khi đã hạ gục 3 con dê, họ reo hò trong im lặng,
một cử chỉ ăn mừng đầy tự hào. Ba người mỗi người khiêng một con dê lên vai. Con mồi khá nặng, nhưng niềm vui của một cuộc đi săn thành công đã tiếp thêm sức mạnh cho họ. Người trưởng nhóm đi đầu, dẫn đường trở về, trong khi ba chú chó chạy xung quanh, vừa cảnh giới vừa vẫy đuôi vui mừng. Họ đi được một đoạn khá xa, khi mồ hôi đã bắt đầu thấm đẫm lưng áo ra. Bất ngờ, người trưởng nhóm giơ tay ra hiệu dừng lại. Ba chú chó cũng đồng loạt dừng lại, gầm gừ nhìn về phía trước. Từ sau một tảng đá lớn, một sinh vật khổng lồ từ từ xuất hiện. Đó là một con thằn lằn khổng lồ, có lẽ là một loài varan tiền sử, dài hơn 6 mét, với lớp vảy cứng như đá và cái lưỡi chẻ đôi liên tục thụt ra thụt vào để đánh hơi. Đôi mắt lạnh lẽo của nó nhìn chằm chằm vào ba con dê trên vai họ. Nó đang chặn đường và muốn cướp chiến lợi phẩm của họ. Không một lời cảnh báo, con thằn lằn lao tới. 4 người đàn ông lập tức đặt những con dê xuống và hình thành một hàng rào phòng thủ. Ba chú chó dũng cảm lao lên trước, sủa vang trời để đối đầu với con quái vật. Cuộc chiến nổ ra. Con thằn lằn quật mạnh cái đuôi đầy uy lực của nó, tạo ra một tiếng gió vun vút. Nhưng 4 người và ba chú chó đã quá quen với việc chiến đấu cùng nhau. Những chú chó nhanh nhẹn né tránh và liên tục cắn vào chân sau của con thằn lằn, khiến nó mất tập trung và đau đớn. Trong khi đó, 4 người đàn ông với những ngọn giáo đá sắc bén đã đồng loạt tấn công. Họ đâm vào những phần da mềm hơn ở dưới cổ và bụng của con thằn lằn. Sau một lúc chiến đấu quyết liệt, con thằn lằn đã dính vài vết thương sâu. Máu bắt đầu chảy ra. Nó nhận ra rằng đây không phải là những con mồi dễ sơi. Đối thủ của nó là một đội quân có tổ chức, thông minh và cực kỳ nguy hiểm. Con thằn lằn biết mình không phải là đối thủ. Nó rít lên một tiếng giận dữ cuối cùng rồi quay đầu bỏ chạy, biến mất vào những kẽ đá. 4 người thở phào nhẹ nhõm. Họ kiểm tra những chú chó của mình. May mắn là không có con nào bị thương nặng. Họ lại khiêng ba con dê lên vai và tiếp tục hành trình trở về. Cuộc chạm trán bất ngờ càng làm cho chiến thắng của họ thêm phần ý nghĩa. Họ đi đến một con suối gần đó, nơi có dòng nước trong vắt và những bóng cây mát rượi. Đây là địa điểm lý tưởng để xử lý chiến lợi phẩm. Họ bắt đầu mổ thịt những con dê. Công việc được phân chia một cách tự nhiên. 2 người dùng dao đá sắc bén để lột da và xẻ thịt. 2 người còn lại đi vào khu rừng thưa gần đó để kiếm củi. Chẳng mấy chốc, thịt đã được xẻ xong và một đống củi khô lớn cũng đã được mang về. Ngọn lửa được nhóm lên một cách thành thạo. Những tia lửa từ 2 viên đá lửa bén vào đám bùi nhùi khô, khói bốc lên, và rồi một ngọn lửa ấm áp bùng cháy. Họ xiên những miếng thịt dê tươi ngon vào những cành cây và đặt lên trên lớp than hồng rực. Mỡ dê bắt đầu nhỏ xuống, tạo ra tiếng xèo xèo vui tai và một mùi thơm quyến rũ lan tỏa khắp không gian. Khi thịt đã chín vàng, người trưởng nhóm lấy một miếng thịt lớn nhất, thơm nhất, đặt lên một phiến lá rộng và đưa cho ba chú chó. Những người bạn 4 chân trung thành xứng đáng được thưởng công đầu tiên. Chúng vẫy đuôi mừng rỡ và bắt đầu bữa tiệc của mình. Sau đó, 4 người mới quây quần bên nhau. Họ xé từng miếng thịt nóng hổi, ăn một cách ngon lành. Vị ngọt của thịt dê hòa quyện với mùi khói của củi, tạo nên một hương vị tuyệt vời của sự sống, của chiến thắng. Họ ăn uống vui vẻ, dùng cử chỉ và những âm thanh đơn giản để kể lại cuộc rượt đuổi, cuộc chiến với con thằn lằn khổng lồ. Đó không chỉ là một bữa ăn. Đó là một nghi lễ, một sự tôn vinh cho sức mạnh của sự hợp tác, của trí tuệ, và đặc biệt là của tình bạn giữa người và chó. Trong thế giới hoang dã khắc nghiệt này, chính liên minh đặc biệt đó đã mang lại cho Homo habilis một lợi thế quyết định, giúp họ không chỉ tồn tại mà còn vươn lên, đặt những viên gạch đầu tiên cho nền móng của nền văn minh nhân loại. Hàng triệu năm trước, kẻ thù của loài người không chỉ là vài con thú săn mồi đơn lẻ, mà là cả thế giới hoang dã ngoài kia đang muốn xóa sổ chúng ta. Mặt đất đầy hố sâu và vực thẳm, bầu trời kéo mây đen bão tố, bóng tối giấu kín nanh vuốt của thú dữ, còn cái đói thì gặm nhấm từng hơi thở. Chỉ cần một bước chân sai, tổ tiên chúng ta có thể rơi xuống khe núi, bị thú lớn xé xác, hoặc bị nước lũ nuốt chửng không dấu vết. Nhưng giữa địa ngục ấy,
con người không chỉ co ro chờ chết, họ học cách đọc vị gió, nghe tiếng gầm từ xa, tận dụng vách đá, hố sâu, lửa, đá tảng để biến cả thiên nhiên thù địch thành vũ khí. Từ những sinh vật bé nhỏ luôn run rẩy trong đêm, họ dần trở thành những kẻ dám thách thức cả rừng rậm, thú dữ và bão tố. Trong video này, bạn sẽ chứng kiến hành trình điên rồ đó, từ cảnh người tiên sử bị hoang dã dồn đến bờ tuyệt vọng, cho đến lúc họ đứng lên, dùng trí tuệ và sự đoàn kết để phản công lại chính thế giới muốn giết họ. Nếu bạn đủ can đảm để nhìn thẳng vào những ngày đen tối nhất của loài người, hãy cùng mình bắt đầu video.
Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trước khi có những thành phố rực rỡ ánh đèn, trước khi con người biết đến công nghệ hiện đại, có một thời kỳ xa xưa khi tổ tiên chúng ta, những Homo habilis đầu tiên, bước từng bước chập chững trên thảo nguyên rộng lớn. Nơi đó, giữa thiên nhiên hoang dã, họ bắt đầu hành trình sinh tồn đầy thử thách, học cách săn bắt, hái lượm, tạo ra công cụ và xây dựng cộng đồng. Câu chuyện hôm nay sẽ dẫn chúng ta trở về thời điểm ấy để cảm nhận nhịp sống, khát vọng và nghị lực phi thường của tổ tiên loài người trong hành trình tìm kiếm sự sống và phát triển. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên rộng lớn. Những tia nắng đầu tiên xuyên qua màn sương mỏng, nhuộm vàng cả một vùng đất cổ xưa, đánh thức sự sống sau một đêm dài. Tiếng chim hót líu lo, tiếng côn trùng rả rích và tiếng gió xào xạc qua những lùm cỏ cao tạo nên một bản giao hưởng hoang dã của buổi bình minh. 5 người Homo habilis lần lượt bước ra. Họ là những tổ tiên xa xưa của chúng ta, với vóc dáng rắn chắc, làn da rám nắng và đôi mắt luôn ánh lên sự cảnh giác và trí thông minh. Họ hít thở không khí trong lành, chuẩn bị cho một cuộc hành trình mới. Nhưng họ không đơn độc. Bên cạnh họ, 3-4 sinh vật khác cũng đang duỗi mình, vẫy đuôi trong sự háo hức. Đó là 3 người bạn 4 chân, 3 chú chó đã được thuần hóa, những đồng minh trung thành trong cuộc đấu tranh sinh tồn khắc nghiệt. Mối quan hệ giữa người và chó, một trong những liên minh vĩ đại nhất trong lịch sử tự nhiên, đã bắt đầu nảy mầm từ chính những bộ tộc như thế này. Những chú chó không chỉ là bạn, chúng là đôi tai, là chiếc mũi, là những người thợ săn phụ trợ không thể thiếu. Hôm nay, như mọi ngày khác,
Cái đói là động lực lớn nhất. Cuộc hành trình đi tìm thức ăn lại bắt đầu. Họ đi dọc theo một bờ suối, hy vọng tìm thấy dấu vết của những loài vật đến uống nước. Họ đi được một đoạn đường khá xa. Do thời tiết khắc nghiệt, mặt trời dần lên cao, cái nóng bắt đầu trở nên gay gắt. Cả người và chó đều đã thấm mệt. Họ tìm đến một gốc cây to gần đó để nghỉ mệt và trú nắng. Dưới bóng cây, những chú chó nằm dài trên đất, lè lưỡi thở dốc. Sau một khoảng thời gian nghỉ ngơi, khi cái nóng đã dịu bớt và sức lực dần hồi phục, họ lại bắt đầu cuộc hành trình. Đi thêm một đoạn, một chú chó bắt đầu sủa khe khẽ. Người trưởng nhóm ra hiệu cho mọi người dừng lại. Họ phát hiện những vũng đất nhỏ bị bới tung. Đất vẫn còn ẩm. Đó là dấu vết của lợn rừng. Chúng vừa mới ở đây để tìm rễ cây. Một tia hy vọng lóe lên. Người trưởng nhóm nhìn những ngọn giáo đá thô sơ của họ. Để đối phó với một con lợn rừng khỏe mạnh, họ cần một thứ vũ khí hiệu quả hơn, một thứ có thể chém và bổ. Anh ta ra hiệu và cả nhóm hiểu ý. Họ đi đến một bãi đá cuội gần đó. Mỗi người cẩn thận lựa chọn một viên đá lửa hoặc đá thạch anh, loại đá cứng và có thể tạo ra cạnh sắc khi đập vỡ. Họ mang những viên đá trở lại gốc cây to. Công việc chế tác bắt đầu. Họ dùng một viên đá lớn làm đe và một viên đá khác làm búa. Họ ghè đẽo một cách có chủ đích, tạo ra những nhát vỡ sắc lẹ, dần dần định hình viên đá thành một lưỡi rìu thô sơ nhưng hiệu quả. Tiếng đá va vào nhau lách cách, vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Trong lúc đó, những người khác đi tìm những cành cây thẳng và chắc chắn, cùng với những sợi dây leo bền dai. Trong lúc những chiếc rìu đá cuối cùng đang được hoàn thiện, chuẩn bị cho một cuộc đi săn đầy hứa hẹn, thì bất ngờ một tiếng kêu thảm thiết, đau đớn của một trong những người bạn bốn chân vang lên từ phía bụi rậm cách đó không xa. Cả bốn người giật mình, tim như thắt lại. Họ lập tức cầm lấy những chiếc rìu đá vừa làm xong và lao đến chỗ tiếng kêu. Khung cảnh trước mắt họ thật kinh hoàng. Một con trăn đá khổng lồ, thân mình to bằng bắp đùi người lớn, đang dùng những vòng xiết kinh hoàng của nó quấn chặt lấy một trong những chú chó của họ. Chú chó đang vùng vẫy trong tuyệt vọng, tiếng kêu yếu dần. Không một giây do dự, bốn người đàn ông lao vào. Họ dùng những chiếc rìu đá vừa chế tạo, bổ mạnh vào thân mình con trăn. Lớp vảy cứng của con trăn làm lưỡi rìu tóe lửa, nhưng sức mạnh của những cú bổ vẫn tạo ra những vết thương sâu. Con trăn đau đớn, nó buông lỏng vòng xiết để quay lại tấn công. Nó lao về phía một người đàn ông, nhưng hai người khác đã kịp thời dùng rìu tấn công vào đầu nó. Cuộc chiến diễn ra nhanh chóng và đầy bạo lực. Sau một lúc chịu nhiều đòn đau, con trăn biết mình không thể thắng được. Nó từ từ trườn đi, lẩn vào những bụi cây rậm rạp, để lại người bạn bốn chân đang hấp hối trên mặt đất. Họ vội vàng chạy đến bên chú chó. Nó bị siết quá chặt, xương sườn đã gãy, hơi thở yếu ớt. Nó nhìn những người chủ của mình lần cuối, cố gắng vẫy nhẹ chiếc đuôi, rồi chút hơi thở cuối cùng. Nó thở gấp rồi cũng bỏ mình. Không gian chìm trong im lặng. Nỗi đau buồn sâu sắc hiện rõ trên khuôn mặt của bốn người đàn ông. Họ đã mất đi một người bạn, một đồng minh, một thành viên của gia đình. Họ nhẹ nhàng vuốt ve bộ lông của chú chó. Những âm thanh đau đớn phát ra từ cổ họng. Người trưởng nhóm quyết định họ không thể để người bạn của mình lại đây cho những kẻ ăn xác thối. Họ dùng chính những chiếc rìu đá vừa làm, cùng với tay không, đào một cái hố nhỏ dưới gốc cây. Họ nhẹ nhàng đặt người bạn đồng hành của mình xuống, lấp đất lại và đặt lên trên một vài tảng đá để đánh dấu. Đó là một nghi lễ chôn cất đơn sơ, nhưng chứa đựng tất cả tình cảm và sự tôn trọng của họ. Chôn cất người bạn của mình xong, nỗi đau vẫn còn đó, nhưng cái đói thì không chờ đợi. Họ lại phải lên đường đi tìm thức ăn. Lần này, sự quyết tâm của họ còn mạnh mẽ hơn, được thúc đẩy bởi cả cơn đói và nỗi đau mất mát. Đi được một đoạn, may mắn đã mỉm cười với họ. Họ thấy một con lợn rừng đang một mình ủi đất tìm rễ cây, chính là con vật mà họ đã tìm dấu vết lúc trước. Lần này, họ không để nó thoát. Con lợn rừng phát hiện ra họ và liền bỏ chạy. Cuộc rượt đuổi bắt đầu.
4 người và 2 chú chó còn lại phối hợp một cách hoàn hảo. Họ dồn con lợn về phía một khu vực có địa hình hiểm trở. Sau một lúc đuổi bắt, con lợn trong lúc hoảng loạn đã bị rơi xuống một cái hố tự nhiên khá sâu mà nó không nhìn thấy. Họ nhanh chóng bao vây cái hố. Con lợn rừng bị mắc kẹt, không thể trèo lên được. Họ dùng giáo và rìu đá để kết liễu con mồi một cách nhanh chóng. Họ đã có được chiến lợi phẩm để bù đắp cho sự mất mát. Họ cùng nhau kéo con lợn lên, vác nó về một cái cây lớn gần đó và bắt đầu làm thịt. Ngọn lửa lại bùng lên, lần này là để ăn mừng một chiến thắng và để tưởng nhớ một người bạn. Những miếng thịt lợn rừng béo ngậy được đặt lên than hồng. Mùi thịt nướng thơm phức lan tỏa, xua tan đi phần nào không khí u buồn. Mọi người ngồi ăn uống vui vẻ, nhưng trong niềm vui vẫn có một khoảng lặng. Họ không quên những người bạn đồng hành của mình. Người trưởng nhóm cắt một miếng thịt lớn, nướng sơ qua rồi đặt xuống trước mặt 2 chú chó còn lại. Đó là một hành động để chia sẻ, để cảm ơn và để tưởng nhớ người bạn đã khuất. Đêm đó, bên ánh lửa bập bùng, họ ăn uống, nghỉ ngơi và lấy lại sức. Một ngày đã trôi qua với cả sự mất mát và thành quả. Họ đã học được một bài học đắt giá về sự khắc nghiệt của thiên nhiên, nhưng cũng một lần nữa khẳng định sức mạnh của trí tuệ, của công cụ và của tình đồng đội không thể tách rời giữa người và chó, một liên minh đã định hình nên chính lịch sử của nhân loại. Khoảng 3-7 triệu năm trước, trên những thảo nguyên khô cằn và đầy bụi đỏ châu Phi, tổ tiên xa xưa của chúng ta, Homo habilis, phải sinh tồn trong một thế giới mà mỗi bước đi đều tiềm ẩn nguy hiểm. Họ di chuyển theo từng nhóm nhỏ, lang thang tìm trái cây, rễ cây và xác động vật để ăn, đồng thời luôn phải cảnh giác với thú săn mồi rình rập xung quanh. Trong khung cảnh tưởng chừng yên ả ấy, một bóng dáng khổng lồ xuất hiện, tê giác tiền sử, với cơ thể nặng hàng tấn, chiếc sừng khổng lồ và tính khí cực kỳ hung dữ. Cuộc chạm trán bất ngờ giữa Homo habilis nhỏ bé và con quái vật khổng lồ của thảo nguyên nhanh chóng biến thành một màn rượt đuổi nghẹt thở. Bằng sự khéo léo, bản năng sinh tồn và tinh thần bầy đàn, Homo habilis phải tìm cách né tránh đòn tấn công chí mạng, lợi dụng địa hình, hang đá và cả tiếng kêu cảnh báo để bảo vệ lẫn nhau. Qua khoảnh khắc sinh tử này, chúng ta sẽ thấy rõ, dù yếu hơn về sức mạnh, tổ tiên loài người đã bắt đầu biết dựa vào trí tuệ và sự đoàn kết để tồn tại trong một hành tinh đầy những gã khổng lồ nguy hiểm. Ngày mới lại lên trên thảo nguyên khô cằn và đầy bụi đỏ của châu Phi, nơi gió sớm mang theo mùi đất nứt và cỏ cháy, và mặt trời thong thả vượt qua bờ trời như một đĩa lửa mới đúc. Tổ tiên xa xưa của chúng ta, Homo habilis, lại tiếp tục cuộc hành trình đi tìm thức ăn như họ vẫn làm trong vô số bình minh đã trôi qua. 5 người đi vô định giữa cánh đồng cỏ thưa, men theo những vệt đường lồi lõm mà đàn thú để lại, vừa quan sát dấu vết vừa lắng nghe những tín hiệu mơ hồ của gió. Họ đói, mệt, nhưng vẫn giữ nhịp bước đều, bởi trên vùng đất này, dừng lại quá lâu có thể đồng nghĩa với rủi ro. Đi được một đoạn xa, họ quyết định dừng chân bên một viên đá to, bằng phẳng với mặt đất, nơi cỏ thấp tạo thành một khoảng trống vừa đủ để ngồi xuống và hít thở sâu. 5 người ngồi lại, vừa nghỉ mệt, vừa bàn đối sách, chia sẻ những quan sát rải rác mà ai đó bắt gặp trên đường đi. Vỏ hạt khô bị cắn dở, phân linh dương còn ấm, và dấu chân mới của một con thú ăn thịt nhỏ. Tiếng gió quệt qua mặt đá nghe như tiếng thì thầm của tổ tiên, giục họ tính toán thận trọng hơn cho chặng kế tiếp. Sau một lúc, họ đi đến quyết định tách nhau ra để đi tìm thức ăn, nhằm mở rộng phạm vi và tăng cơ hội may mắn. Mỗi người được giao một hướng, thống nhất các dấu hiệu liên lạc bằng tay và âm thanh ngắn phòng khi cần gọi nhau. Người trưởng nhóm quyết định đi một mình, bởi anh có kinh nghiệm săn đuổi và đọc dấu vết tốt nhất trong nhóm. Anh men theo những bụi cây thấp, vòng quanh các gò đất nứt nẻ, rồi hướng ra con suối gần đó, nơi mọi loài thường tìm đến khi nắng đã gắt. Ra đến bờ suối, bất ngờ anh thấy một con tê giác đang uống nước, thân hình đồ sộ đổ bóng dài xuống mặt nước lấp lóa. Cặp sừng nặng của nó trông như 2 mũi giáo dựng thẳng, và mỗi hơi thở phì phò dường như có thể thổi bay cả cỏ dại ven bờ. Anh lập tức quay đầu bỏ đi,
cố đặt từng bước thật nhẹ để không kinh động đến con quái thú ấy. Nhưng thật không may, Tê Giác đã kịp phát hiện. Chiếc tai nhỏ giật lên, đầu nó hạ thấp, và cuộc rượt đuổi bắt đầu như một cơn bão cuồn thốc qua bờ cỏ. Anh lao đi, vòng qua các bụi gai, trượt xuống bãi cát ẩm, nghe tiếng guốc nặng nề cùng hơi thở nóng rực của kẻ bám đuổi sau lưng. Sau một lúc truy đuổi nghẹt thở, bất ngờ anh thấy một con đà điểu ngay phía trước, đang nghiền cổ quan sát với đôi mắt tròn sợ hãi. Không chần chừ, anh phóng người, chụp lấy cổ nó và nhảy lên lưng, khiến con chim khổng lồ choáng váng. Đà điểu quay lại thoáng chốc, trông thấy Tê Giác đang hằm hằm tiến đến, và theo bản năng, nó bỏ chạy như tên bắn. Anh ghi chặt hai đầu gối, bám cứng vào cổ chim, toàn thân lắc lư theo những bước chạy dài, cảm nhận gió quất rát mặt và bụi đỏ trườn dọc hai bên. Con đà điểu lao một mạch ra bờ sông, sải chân bằng những vòng cung mạnh bạo, rồi không giảm tốc nó lội ảo xuống nước nông nhằm vượt sang bờ bên kia. Tiếng nước tóe bắn, tiếng thở phì phò của Tê Giác dần lùi lại phía sau, và khi dòng chảy sâu hơn, con thú nặng nề kia khựng lại, cân nhắc, rồi bỏ cuộc. Sang đến bờ, người Homo habilis nhảy xuống khỏi lưng đà điểu, quỵ một gối xuống cát ướt để lấy lại hơi. Con chim khổng lồ lắc mạnh đôi cánh, dụ nước khỏi bộ lông đen bóng, rồi lập tức chạy bổ đi, biến mất giữa màn sương mỏng trên mặt sông. Người đàn ông đứng dậy, nhìn quanh, bơ vơ và lẻ loi giữa một bờ cát lạ, nơi những lùm cây thấp chạy rìa theo dòng nước đục. Anh nhìn về một hướng vô định, cân nhắc đường trở lại với những tín hiệu đã thống nhất lúc trưa, và nghe tim mình gõ đều như trống, vừa vì sợ, vừa vì mừng thoát nạn. Mặt trời chếch dần, đổ nghiêng những vệt sáng dài trên mặt nước, khiến bờ sông như được trải một tấm thảm vàng mỏng. Anh lắng nghe tiếng chim nước kêu thẳng thốt trong bụi lau, tiếng ếch nhái rền rĩ từ đám bùn xình, và quyết định đi dọc bờ, tìm một khúc hẹp hay một thân cây đổ để bắc cầu trở lại. Bên kia sông, đồng đội của anh có lẽ đang ngước nhìn những dấu hiệu trên trời, chờ tiếng gọi báo an, hoặc tiếp tục lần theo dấu vết của một bữa ăn mong manh nào đó. Anh nhớ lại khoảnh khắc cả nhóm ngồi bên viên đá phẳng, bàn đi bàn lại những phương án, nhắc nhau về các mối nguy và những cơ may ít ỏi giữa mùa khắc nghiệt. Cũng chính ở đó, họ đã siết chặt tay, thầm hứa sẽ lần theo dấu hiệu, chia sẻ mọi thứ vớt vát được và trở lại trước khi trời tắt nắng. Giờ đây, một mình trên bờ lạ, anh tự nhắc mình về lời hứa ấy, rồi dạo bước giữ nhịp đều, mắt không rời khỏi những chỉ dấu nhỏ dọc mép cát. Anh hít sâu, quay lưng với sông, bước tiếp, hướng về vệt khói xa mờ kia. Nếu may mắn, anh sẽ tìm thấy một khúc gỗ trôi, một bờ nông, hoặc dấu chân người còn ấm đâu đó, giữa bờ lao sậy, lẫn mùi bùn và nắng. Và khi mặt trời sắp ngả hẳn, anh sẽ đọc lại bầu trời, chọn một ngôi sao sớm làm mũi tên, dẫn anh trở về với nhóm, nơi câu chuyện chiều nay sẽ được kể bên đống lửa ấm, như một lần nữa khẳng định rằng sống sót là bài học đầu tiên, còn tìm thấy nhau là bài học thứ hai của loài người trên thảo nguyên bất tận này.